một bà cụ bị đuổi vào chuồng heo, giữa đêm mưa rét, vẫn gõ cửa gọi con trong vô vọng. Còn người con, 10 năm sau, bị chính con trai mình đánh gãy chân, nhốt lại đúng nơi ấy. Nghe như một truyền thuyết nhân quả, nhưng đây là chuyện thật. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao những người sống hiền lành lại chịu nhiều đau khổ? Vì sao có những người chỉ một niệm thiện lành mà vận mệnh cả đời như được trời Phật cảm ứng, chuyển từ bế tắc thành hy vọng? Tôi đã từng không tin, cho đến khi chính mình ngồi bên giường một người hấp hối, nghe họ niệm A Di Đà Phật mà nước mắt chảy dài, lòng nhẹ như được gột rửa. Và hôm nay, tôi sẽ kể cho bạn nghe 6 câu chuyện có thật của những con người bước ra từ khổ đau. Họ từng bị ruồng bỏ, từng sống trong nghèo khó, bệnh tật, oan nghiệt, nhưng nhờ tin sâu nhân quả, hành trì niệm Phật, tụng kinh sám hối, mà dần dần không chỉ chuyển hóa cuộc đời mình, mà còn cứu cả những người thân yêu khỏi vũng lầy nghiệp báo. Đây không phải chuyện huyễn hoặc, mà là đời sống thật, là máu, là nước mắt, là hoài nghi và tỉnh thức, là hành trình rất gần của những người như tôi, như bạn, nhưng dám quay đầu và bước ra khỏi khổ đau. Trước khi đi sâu vào từng câu chuyện, tôi muốn hỏi bạn, nếu một niệm thiện có thể thay đổi cả vận mệnh, bạn sẽ bắt đầu từ khi nào? Bà Bích không ăn sáng gần nửa năm nay, nhưng ngày nào bà cũng nấu cháo, múc từng muỗng, quạt từng muỗng, đút cho mẹ chồng đã nằm liệt 7 năm. Lạ thay, người đàn bà ấy chưa từng than trách một lời. Tôi biết bà Bích qua một người bạn đạo vào khoảng năm 2018. Khi ấy, chúng tôi cùng đi phát gạo từ thiện ở vùng quê Đức Phổ, Quảng Ngãi. Trong danh sách những hoàn cảnh cần giúp, có một dòng ghi chú nhỏ bên cạnh tên bà. Cực nghèo, nhưng không xin gì, chỉ mong có ai tụng dùng kinh Địa Tạng cho mẹ chồng sắp mất. Bạn có thấy gì là không? Một người nghèo, thường xin cơm, xin thuốc, xin áo lạnh, nhưng bà lại chỉ xin người tụng kinh cho mẹ chồng. Tôi đọc đi đọc lại dòng ghi ấy, trong lòng dấy lên một cảm giác vừa kính phục, vừa bối rối. Tại sao lại là mẹ chồng? Và tại sao lại là tụng kinh? Những câu hỏi ấy không có lời đáp cho đến khi tôi tới căn nhà tranh của bà, nơi mọi thứ bắt đầu. Căn nhà nằm sâu trong con hẻm đất đỏ, ngoằn ngoèo, phải đi qua 2 lần đò mới tới. Giữa trưa tháng 8, trời miền Trung như đổ lửa. Vậy mà bà Bích vẫn ngồi xổm ngoài sân, cầm chổi chà cọ cái nồi gang đen thui. Áo bà bạc màu, mồ hôi ướt đẫm sống lưng, nhưng miệng vẫn khẽ khẽ niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Tôi còn nhớ rất rõ, lúc ấy là 11 giờ 43 phút. Tiếng niệm Phật ấy không to, không gấp gáp, chậm rãi, đều đặn, như thể không gian cũng đang lắng nghe. Khi thấy chúng tôi bước vào, bà chỉ khẽ cúi đầu chào, rồi nhẹ nhàng nói: "Các chú khỏi đưa gì nhiều, tôi chỉ xin mượn cái loa niệm Phật của đoàn, mở cho bà nghe buổi chiều, bà hay tỉnh lúc đó." Bên trong nhà, bà cụ nằm co ro trên chiếc giường tre ọp ẹp. Cả căn phòng không có gì ngoài chiếc bàn thờ Phật treo sát chân bằng gỗ tạp, một cái chum nước cũ và vài bộ đồ đã sờn rách. Mùi ẩm mốc, mùi thuốc nam và mùi hương thoang thoảng quyện lại, nhưng là kỳ thay, không hề khiến người ta khó chịu, mà chỉ thấy thương. Tôi hỏi nhỏ: "Bà bị liệt lâu chưa?" "Dạ bà nằm vậy từ năm 2011, chồng tôi mất năm đó, cũng năm đó bà đột quỵ." Bà nói nhẹ nhàng như thể đang kể chuyện ai khác, rồi quay đi, thổi cho muỗng cháo nguội bớt, đút vào miệng cụ già đang thều thào thở mệt. Tôi nhìn cảnh đó mà lặng người. Nhiều người có hiếu với mẹ ruột còn chưa làm được vậy, huống chi là mẹ chồng. 7 năm qua, bà Bích không đi chợ. Mỗi ngày, bà ra sau hè hái rau dại, đào khoai, thỉnh thoảng hàng xóm cho mắm muối thì dành nấu cháo. Có bữa, bà ăn cơm chan nước muối, nhưng chưa bao giờ để mẹ chồng đói. Có đêm mùa mưa, nước dột lóp ngóp, bà kéo áo che cho bà cụ, mình thì lạnh run, nhưng bà chỉ niệm Phật, chưa hề than trách một lời. Tôi hỏi: "Bà không mệt à? Một thân một mình vậy, cực lắm chứ?" Bà cười, đôi mắt khô nhưng long lanh như có nước. "Mẹ chồng tôi có lúc hung lắm, nhưng nhờ bà, tôi mới biết niệm Phật, nên tôi mang ơn chứ không oán." Tôi im lặng. Lần đầu tiên, tôi thấy một người phụ nữ, nghèo đến tận cùng, nhưng giàu đến vô tận. Bạn có bao giờ nghe ai nói, muốn biết lòng người, đừng nghe họ nói, hãy nhìn cách họ đối xử với người không còn giá trị với họ? Thì bà Bích chính là một minh chứng sống. Cụ bà nằm đó, không còn biết gì, không còn nói được, không còn tự vệ sinh thân thể. Nhưng bà Bích vẫn đều đặn lau rửa,
thay tã, xoa dầu, niệm Phật, đều đặn mỗi ngày như một nghi lễ, không ai bắt buộc. Cả đời bà không học đạo, không vào chùa, không biết gì về triết lý. Nhưng từ ngày chồng mất, bà nghe đài, nghe băng pháp thoại, nghe tụng kinh Địa Tạng. Bà bắt đầu hiểu nhân quả, và rồi bà thực hành. Không phải vì sợ, mà vì tin. Nhưng điều khiến tôi ám ảnh là câu chuyện xảy ra chỉ một tuần sau đó. Một buổi sáng, bà Bích vừa tụng hết một biến kinh Địa Tạng, bà cụ bỗng mở mắt, sau 3 năm gần như hôn mê. Ánh mắt ấy không mờ đục như mọi lần, mà sáng như trẻ lại. Bà cụ bỗng nắm tay bà Bích, nói 3 từ mà suốt đời bà chưa từng nghe. Cảm ơn con. Rồi cụ nhắm mắt lại, ra đi trong thanh thản, môi vẫn còn mấp máy, Nam Mô A Di Đà Phật. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Vì chính tôi, người tận mắt chứng kiến, còn phải ngồi lặng gần nửa tiếng, không nói nên lời. Giây phút đó, giống như có ai đó đang đứng nhìn từ một cõi khác. Nhẹ nhàng, âm thầm, nhưng đầy từ bi. Và từ căn nhà tranh nghèo khó ấy, Phật đã có mặt. Và rồi, khi tất cả những gì còn lại chỉ là nắm tro tàn, thì lòng người mới hiểu, có những điều còn cháy mãi. Rồi một ngày nọ, khoảng một tuần sau lễ tang mẹ chồng, bà Bích nghe thấy tiếng gọi yếu ớt từ phía bụi tre sau hè. Buổi sáng hôm ấy trời âm u, mưa nhỏ, bay như khói. Gió lạnh len qua vách đất, lùa vào nhà buốt cả da thịt. Nhưng bà Bích vẫn như thường lệ, đun nồi cháo loãng từ ít gạo còn sót lại. Một nửa bà tính để trưa ăn, một nửa định đem ra chùa gần xóm cúng dường Phật. Bà đang thổi cháo thì nghe tiếng khụt khịt, xen lẫn tiếng gọi ai oán. Ai đó, có ai đó không? Tiếng vọng lên từ mé sau nhà, chỗ lối mòn nhỏ đi ra bờ ruộng, nơi có mấy gốc tre già xào xạc suốt năm. Lạ thay, bà nghe xong không thấy sợ, mà lòng lại trộn rộn khó tả. Bà lật đật khoác cái áo mưa cũ, xách bát cháo còn nóng đi ra. Dưới gốc tre, mưa rơi lất phất trên người một ông cụ lạ mặt. Quần áo rách bươm, gầy như bộ xương khô, da rẻ tái mét vì đói và lạnh. Cụ nằm nghiêng, một tay ôm bụng, một tay che mặt, ánh mắt mở hé, long lanh mà tuyệt vọng. Bà Bích không hỏi, không nghĩ, chỉ quỳ xuống, xúc muỗng cháo đầu tiên, thổi nhẹ, rồi đưa lên miệng cụ. Mỗi muỗng đi vào là một ánh mắt cụ sáng lên, như thể bà đang đút cho một đứa trẻ sắp lìa đời. Mưa bắt đầu nặng hạt, lá tre rũ xuống, nước nhỏ tí tách trên vai áo bà. Cụ ăn hết nửa bát thì bật khóc, không thành tiếng, chỉ 2 hàng nước mắt rơi, hòa lẫn nước mưa. Bà khẽ nói, thôi cụ ăn đi, không có gì nhiều, nhưng cháo sạch, tôi tụng kinh rồi mới nấu đó. Cụ gật đầu, run rẩy, tay đặt lên tim, như muốn nói gì đó, nhưng rồi chỉ thều thào. Ơn này, tôi ghi, đời, đời. Rồi bỗng nhiên, một cơn gió thổi mạnh lạ lùng. Tán tre đung đưa rào rạt. Bà chớp mắt, thì cụ đã biến mất. Không để lại dấu chân, không còn chiếc áo cũ, không còn vết cháo rơi. Chỉ còn bát sành úp ngược dưới đất, trơ trọi, khô ráo, dù mưa vẫn rơi nặng hạt. Tối hôm đó, bà Bích trằn trọc, không phải vì lạnh, cũng không phải vì sợ, mà vì ánh mắt cụ già ấy cứ hiện ra, đầy ấm áp, đầy biết ơn, nhưng cũng đầy kỳ lạ như thể không thuộc về cõi người. Khoảng gần 2 giờ sáng, bà mới thiếp đi, và rồi, giấc mơ ấy đến. Một giấc mơ rõ ràng hơn bất kỳ giấc mơ nào trước đây. Bà thấy mình đứng trong một cánh đồng sen, trời chạng vạng tím. Gió không thổi, nhưng hoa vẫn lay động như vẫy chào. Phía xa, một luồng sáng vàng rực xuất hiện. Mỗi bước tiến tới là một đóa sen hé nở dưới chân. Và Ngài hiện ra. Phật A Di Đà. Thân Ngài tỏa hào quang, nhưng không chói. Ánh mắt nhìn bà như đã chờ từ lâu. Ngài không nói gì lúc đầu, chỉ đưa tay chỉ về phía chum nước trong góc vườn bà. Rồi Ngài cất lời, tiếng nói ấm như nhạc, vang vọng trong tim. Ngươi đã gieo hạt lành. Hôm nay, quả ngọt sẽ trổ. Từ nay, mỗi ngày, hãy niệm danh ta, 108 câu, đủ để mở cánh cửa cho kẻ đã từng đóng lại vì oán hận. Bà định hỏi thêm, thì giấc mơ nhạt dần, rồi tỉnh giấc. Trời hừng sáng, gió đã ngừng, mưa vừa dứt. Bà Bích lật đật ra vườn. Chum nước cũ, cái chum đã nứt từ năm ngoái, vốn chẳng còn dùng, bỗng sáng rực bên trong. Không có điện, không có đèn. Chỉ là ánh sáng, như ánh trăng, nhưng vàng hơn, dịu hơn, lung linh như vẩy nước.
bà run tay mở nắp chum. Một làn hương nhẹ tỏa ra, giống mùi hương trầm bà vẫn đốt mỗi khi tụng kinh. Và ở đáy chum là một đóa sen trắng nhỏ. Thật, không phải mơ. Nằm đó, khép nhẹ, như mới được hái từ cõi khác về. Bà quỳ xuống, bật khóc. Không phải khóc vì kỳ lạ, mà vì lần đầu tiên trong đời, bà thấy mình được chứng minh. Cả đời bà không mong được ai ghi nhận, không chờ ai trả ơn, không đòi ai biết ơn mẹ chồng mình. Nhưng hôm nay, một lời cảm ơn từ cõi âm, một đóa sen từ hư vô, một giấc mơ từ Phật, tất cả đã chứng minh Phật pháp nhiệm màu là thật, và lòng thành không bao giờ uổng phí. Từ hôm đó trở đi, bà Bích đều đặn niệm Phật 108 câu mỗi ngày, ngay trước chum nước cũ. Không vì mong cầu điều gì, chỉ vì muốn giữ mãi một đóa sen trong lòng. Từ hôm giấc mơ gặp Phật A Di Đà, bà Bích bắt đầu thay đổi cách sống. Bà vẫn nghèo, căn nhà tranh vẫn dột khi mưa, gạo vẫn chỉ đong từng lon nhỏ, đếm từng hạt. Nhưng lòng bà khác rồi. Mỗi sáng, bà ngồi trước chum nước, chắp tay niệm danh hiệu Phật A Di Đà đủ 108 lần. Không một ngày nào bỏ sót. Dù mưa, dù gió, dù hôm ấy chẳng còn gì trong nồi để nấu. Niệm xong, bà rót một ca nước từ chum, múc lên đặt nhẹ trước bàn thờ mẹ chồng, rồi mới bắt đầu ngày mới. Lạ thay, kể từ hôm đó, mọi sự bắt đầu chuyển biến. Đầu tiên là mẹ chồng. Mặc dù đã mất, nhưng sau ngày lễ thất thứ 7, bà cụ về báo mộng. Đêm đó, bà Bích mơ thấy mẹ chồng đứng ở hiên nhà, mặc áo lam, tóc trải gọn, không còn vẻ mệt mỏi của người nằm liệt giường. Bà cụ nói nhỏ: "Má đã đi được rồi, nhờ con mà má nhẹ gánh." Rồi bà từ từ biến vào màn sương trắng. Kể từ hôm đó, đèn bàn thờ lúc nào cũng sáng nhẹ, dù bà không hề châm. Sau đó là chuyện gạo. Một hôm, trời mưa lớn, bà ngồi co ro trong nhà, nghe bụng réo vì chỉ còn đúng một nắm gạo để dành. Bỗng nghe có tiếng gọi ngoài ngõ. Một người đàn ông dáng thấp, mặc áo mưa, chở theo bao tải trên xe máy. Không quen, không phải người trong làng. Anh ta cười hiền: "Cô Bích phải không? Có người gửi cho cô bao gạo. Gửi hoài mà không nói tên, chỉ dặn là ơn trả cho người có tâm." Rồi anh quay xe đi, không để lại số, cũng không cho hỏi gì thêm. Bà mở bao gạo, thấy bên trong có một mảnh giấy nhỏ. Cứ gieo hạt lành, trời không phụ người thành tâm. Những ngày sau đó, những điều lạ bắt đầu đến, từng chút một, không ồn ào, không phô trương. Một bà lão trong làng bất ngờ mời bà làm giúp việc bán thời gian, lau nhà, nấu cơm, phụ chăm con cháu, lương không cao nhưng ổn định. Bác sĩ từ trạm y tế xã ghé nhà, bảo có chương trình hỗ trợ thuốc men cho người từng chăm sóc bệnh nhân liệt giường. Ngay cả chum nước cũ, cái chum nứt tưởng bỏ đi, giờ không bao giờ cạn. Dù bà dùng mỗi ngày, nước lúc nào cũng mát, trong, và có hương nhẹ như hoa sen. Rồi có một ngày, khi lau chùi bàn thờ, bà phát hiện một vật lạ nằm dưới lớp vải đỏ lót đế. Một viên đá, nhỏ như hòn bi, hình tròn, trơn nhẵn, có màu khói tím như áng mây chiều. Trên mặt đá khắc chữ Hán mờ mờ. Bà mang ra hỏi một sư thầy gần chùa. Thầy nhìn hồi lâu rồi nhẹ giọng: "Đây là đá nguyện. Không phải ngọc quý, mà là thứ người xưa dùng để phát lời nguyện. Muốn linh thì khi cầm đá, phải nghĩ đến người khác. Nếu chỉ cầu cho bản thân, thì đá vô dụng." Bà cười buồn. Bà chưa từng cầu cho mình bao giờ. Từ hôm đó, mỗi khi cầm viên đá trong tay, bà chỉ nói một câu: "Xin hồi hướng cho những ai đang khổ như tôi từng khổ." Không hề xin giàu, không hề xin sướng. Chỉ mong những người mẹ như bà có thể vượt qua. Và là kỳ thay, mỗi lần bà niệm xong câu đó, dường như tim bà nhẹ hơn. Dù nhà vẫn dột, dù đôi tay vẫn chai sạn vì nấu nướng, giặt giũ thuê, dù bữa cơm chỉ có canh rau muống và muối mè, nhưng bà đã không còn thấy nghèo nữa. Bạn biết không, người ta thường nghĩ hiếu thảo là chuyện của những người có điều kiện. Khi đủ ăn, đủ mặc mới có thể báo đáp cha mẹ. Nhưng bà Bích thì khác. Bà hiếu thảo giữa khi chẳng có gì trong tay. Không một tiếng than, không một giọt nước mắt kể khổ, không một lời oán trách số phận. Mỗi muỗng cháo, mỗi lời kinh, mỗi lần lau người mẹ chồng nằm liệt đều là một hành động yêu thương thầm lặng.
Và chính trong hoàn cảnh nghèo cùng đó, chính trong căn nhà tranh dột nát, chính trong những ngày tưởng như tuyệt vọng nhất, Phật đã mở cửa. Có thể bạn không tin vào điều kỳ diệu. Có thể bạn nghĩ những chuyện như thế chỉ là ngẫu nhiên, là trùng hợp. Nhưng hãy thử nhìn vào ánh mắt của bà Bích bây giờ. Nó sáng như mặt nước không gợn, bình yên như một đóa sen nở chậm giữa bùn lầy. Không phải phép màu khiến bà hiếu thảo, mà chính lòng hiếu thảo ấy đã gọi về những điều nhiệm màu. Phật từng dạy, hiếu là gốc của đạo, bất hiếu, vạn đức tiêu tan. Bạn nghĩ sao? Tôi còn nhớ rất rõ, cái đêm hôm ấy. Một đêm tháng chạp lạnh đến tê dại cả tim gan. Gió rít qua những cái liếp, qua mái tranh rách nát, lùa vào chuồng heo sau nhà ông Lưu Nghị. Trời rét cắt da cắt thịt, lạnh đến mức con chó nằm ngoài sân cũng phải tru lên từng tiếng thê lương. Vậy mà, trong cái chuồng heo ấy, lại có một người đàn bà già nua đang co ro, ôm tấm thân tàn yếu như một cọng rơm khô. Bà tên thật là Nguyễn Thị Mười, người làng gọi thân thương là cụ Mười. Năm ấy đã ngoài 70, mắt mờ, chân yếu, nhưng giọng vẫn ấm, vẫn hiền. Cụ là mẹ ruột của ông Lưu Nghị, người từng một thời được xem là hào kiệt trong làng, làm ăn khấm khá, vợ con đủ đầy. Nhưng đời là thế, càng khấm khá, lòng người càng đổi thay. Cụ Mười vốn ở cùng con trai, trong căn nhà ngói 3 gian xây từ hồi 1975. Hồi đó, ông Nghị còn nghèo, ngày nào đi làm cũng mang cơm nắm cụ gói cho, ăn bên vệ đường, chẳng bao giờ quên gửi một lời về cho mẹ. Thế mà 10 năm sau, khi trong nhà bắt đầu có máy quạt, có tivi màu, có cả xe đạp Liên Xô dựng ở góc sân, thì cụ Mười bị dọn ra chuồng heo. Lý do, chỉ là mẹ hay đi tiểu đêm, ướt giường. Chỉ là nói nhiều, quên trước quên sau. Chị Liệu, vợ ông Nghị, quát: chỗ heo ở còn sạch hơn cái giường mẹ làm bẩn mỗi đêm. Ông Nghị đứng bên, không nói gì, chỉ châm thuốc hút và quay mặt đi. Tôi biết rõ, vì tôi là hàng xóm sát vách. Đêm ấy, nghe tiếng gió hú, tôi không ngủ được, hé mắt nhìn ra sau nhà họ Lưu, và thấy cụ Mười lụm cụm ôm cái gói áo rách, bước vào chuồng heo. Không đèn, không chiếu, không chăn. Rạng sáng hôm sau, trời vẫn lạnh như cắt. Tôi nghe tiếng ông Nghị nói lớn: mẹ, có ngủ được không? Không ai đáp. Ông ra sau vườn. Chuồng heo trống không. Không có cụ Mười. Không có dấu chân người già đi xa. Chỉ có một con heo đen rất lạ, nằm cuộn tròn trong góc chuồng. Nó không động đậy, không kêu, không phá. Tôi còn nhớ rõ, lúc đó, ông Nghị cau mày. Ủa, con heo này từ đâu ra? Vợ ông, chị Liệu, tặc lưỡi. Chắc tụi nó thả nhầm, thôi, thịt đi cho xong. Chiều hôm ấy, một cái thớt to được đặt giữa sân. Con heo đen bị lôi ra, trói chân. Nó rít lên một tiếng dài, như tiếng người, rồi im bặt. Tôi đứng nhìn từ xa, trong lòng hoang mang khó tả. Cái cách nó giãy, cái cách nó nhìn ông Nghị, không giống súc vật. Nhưng tôi không dám nói gì. Cũng như cái làng Lưu gia này, vốn đã quen với sự im lặng. Tối hôm đó, trong căn bếp nhà họ Lưu, ánh lửa hắt lên những gương mặt rạng rỡ, mâm cơm đầy đặn. Thịt heo được xào, luộc, kho, chia đều cho cả nhà. Riêng ông Nghị, lúc gắp miếng thịt đầu tiên, bỗng dừng lại một nhịp. Ánh mắt ông thoáng một điều gì đó, ngập ngừng. Nhưng rồi ông vẫn bỏ vào miệng. Nhai chậm rãi, và nuốt. Không ai nhắc đến cụ Mười. Không ai đi tìm. Vài hôm sau, người làng hỏi: cụ Mười đâu rồi anh Nghị? Ông đáp gọn: bà cụ bỏ đi đâu mất rồi, tôi cũng chẳng biết nữa. Và cứ thế, cụ Mười biến mất như một cái bóng. Tôi có lần đến sát chuồng heo, nhìn vào. Không hiểu vì sao, tôi lại cảm thấy cái lạnh ở đó không phải đến từ gió, mà như tỏa ra từ lòng đất, như thứ khí âm u chưa được siêu thoát. Tôi còn nhớ, có lần con bé Hào, cháu gái cụ Mười, chạy về làng, vừa khóc vừa kể: đêm qua, con thấy bà nội đứng ngoài cửa sổ phòng con, bà run lắm, tay bà gõ kính mà không ai nghe. Bà nói: ngoài này lạnh lắm, có ai không? Mọi người bảo con bé nói nhảm. Nhưng tôi thì tin. Vì 3 đêm liên tiếp, tôi mơ thấy cụ Mười. Mỗi lần đều là chuồng heo, đều là tiếng gọi: Nghị ơi, mẹ lạnh. Tôi thức dậy, ướt đẫm mồ hôi. Dù trời đã xuân, nắng hanh hanh, nhưng cái lạnh,
vẫn ở đó. Trong từng cơn gió, trong ánh mắt đứa trẻ, và trong cả miếng thịt heo hôm ấy mà tôi tin rằng không ai trong nhà họ Lưu dám nhắc đến lần thứ hai. Vì họ cũng biết, một khi bạn nhốt mẹ mình vào chuồng heo, bạn đã nhốt luôn phúc phận của đời mình vào địa ngục. Nhưng mọi chuyện mới chỉ bắt đầu. Vì 15 năm sau đó, cái chuồng heo ấy sẽ lại mở ra một lần nữa. Và lần này, người bị nhốt là chính ông Lưu Nghị. Có một điều kỳ lạ, lặng lẽ mà chính xác như kim đồng hồ xoay tròn, nhân quả. Nó không đến sớm, cũng không đến muộn, mà vừa đúng lúc bạn không còn đủ sức để chạy trốn. Tôi vẫn nhớ rõ, sáng hôm ấy, một sáng mùa đông rét buốt y như cái năm cụ Mười biến mất, tôi nghe tiếng la thất thanh vang lên từ nhà ông Lưu Nghị. Tiếng gào đó không phải của phụ nữ, mà là tiếng đàn ông, rát và nghẹn. Khi tôi chạy sang, ông Nghị đang nằm quằn quại dưới nền sân, một chân đã bị gãy, máu còn loang ra từ gót. Lưu Vân, đứa con trai độc nhất của ông, đứng bên cạnh, mặt đỏ phừng phừng, tay còn cầm đoạn gậy gỗ dài. Vân lúc ấy mới ngoài 30, vai rộng, tóc húi cua, xăm trổ đầy cánh tay, nhưng ánh mắt lại trống rỗng như đáy giếng. Nó gần từng chữ. Tiền đâu? Ông có đưa không thì bảo. Mấy lần rồi, hứa mãi, tiền đâu? Ông Nghị giơ tay run rẩy, giọng ông lạc đi. Cha, không còn gì nữa con ơi, bao nhiêu bán hết rồi. Vân rít lên, phang thêm một gậy vào cánh cửa. Vậy thì đừng trách. Rồi, điều không tưởng xảy ra. Nó lôi ông Nghị, kéo lê từng đoạn trên nền sân như kéo một bao tải rơm. Cái chân gáy của ông đập vào gạch lạo xạo, tôi dùng mình nghe mà xót. Và Vân mở cái cửa chuồng heo cũ, nơi hơn 10 năm trước, chính ông Nghị từng nhốt mẹ mình vào đó. Không ai nói ra, nhưng ai cũng nhớ. Mỗi tấc vách, mỗi cây đinh trong cái chuồng đó, đều mang bóng hình một oan hồn chưa được siêu độ. Vân nhốt ông Nghị vào đó, nói, ở đấy cho ông nhớ đời. Tôi đi vay tiền, tối về tính tiếp. Rồi nó bỏ đi. Đạp cửa cái rầm. Còn lại một mình ông Nghị, trong không gian ẩm thấp, tối mù, lạnh buốt. Và khi đêm xuống, mưa bắt đầu rơi. Ông Nghị co ro trong góc chuồng, cái chân gãy đau nhói, nước lạnh lùa vào vết thương. Trên vách vẫn còn dấu móng heo in lem nhem thời cũ. Nhưng kỳ lạ là ông không sợ. Ông chỉ khóc. Khóc như một đứa trẻ. Tôi đứng ngoài, không dám gọi, không dám giúp. Trong lòng tôi vừa thương, vừa sợ. Sợ vì nhân quả đến khủng khiếp quá. Ông Nghị không ngủ được. Ông nói chuyện một mình cả đêm. Lúc thì lẩm bẩm xin lỗi, lúc lại cười khan như người mất trí. Đến rạng sáng, tôi nghe rõ tiếng ông thều thào. Mẹ ơi, mẹ lạnh không? Con giờ hiểu rồi, mẹ ơi tha cho con. Rồi, ông im lặng. Cả ngày hôm đó, Vân không về. Mãi đến chiều, có mấy người lạ đến báo. Nó bị bắt ở huyện vì đánh người trọng thương trong sòng bạc. Từ đó, ông Nghị sống một mình, trong cái chuồng heo ấy. Chân què, thân thể héo úa, chỉ còn da bọc xương. Không ai dám tới gần, vì người ta bảo, nhà ấy có nghiệp. Cứ mỗi đêm mưa là lại nghe tiếng khóc. Có người nói đó là tiếng ông Nghị. Nhưng cũng có người quả quyết là tiếng cụ Mười. Một bà cụ trong làng kể. Tôi mơ thấy bà cụ đội nón rách, đứng trước chuồng heo, tay ôm cái chăn cũ, cứ đi vòng vòng, nói một mình, mẹ lạnh lắm, có ai cho mẹ chăn không? Tôi tin, vì một lần, tôi lén đặt bát cháo trước cửa chuồng. Sáng hôm sau, bát cháo vẫn còn y nguyên, nhưng bên cạnh, có một nhành hoa dại ai đó đặt nhẹ lên mép. Ông Nghị không ra khỏi chuồng nữa. Chỉ khi cần, tôi mang cơm qua, ông lại gõ gõ vách. Giọng ông khản đặc như khói củi. Cảm ơn nhiều, tôi không xứng. Có lần, tôi hỏi, ông có muốn tôi thỉnh thầy đến tụng kinh cho không? Ông gật đầu, nước mắt rưng rưng. Tôi không mong gì nữa, chỉ mong mẹ tôi, nếu còn nghe được, hãy tha cho tôi. Tôi tìm đến chùa Tịnh Pháp. Sư cụ trụ trì, thầy Phổ An, nghe chuyện, trầm ngâm rất lâu rồi đáp. Cây có cội, nước có nguồn. Oan trái này, không tụng kinh là không gỡ được. Phải phát nguyện sám hối, tụng kinh Địa Tạng, niệm Phật, hồi hướng công đức cho mẹ ông ấy. Vọng linh oán trách chỉ siêu thoát khi người gây nghiệp biết ăn năn. Từ hôm ấy, mỗi ngày tôi đều mở máy niệm Phật bên chuồng heo. Tiếng Nam Mô A Di Đà Phật vang vọng giữa làng quê lạnh lẽo. Cũng từ hôm đó, ông Nghị không còn nói nhảm. Ông im lặng, nhắm mắt,
lần chàng hạt gỗ tôi xin sư thầy về cho. Rồi đến một buổi sáng sương mù giăng dày, tôi qua như thường lệ. Chuồng heo im ắng. Tôi lay, không thấy ông đáp. Bên mép miệng ông là một nụ cười rất nhẹ và một cánh hoa sen khô, chẳng ai biết từ đâu bay tới. Trên bức vách gỗ là vết tay gầy guộc viết bằng tro than. Xin mẹ tha cho con, giờ con đã hiểu rồi, con xin được đi theo mẹ. Không ai rõ ông có thực sự được tha thứ không. Nhưng tôi tin cái đêm đó có ai đó đã về gõ cửa và hỏi, giờ con có lạnh không? Nhưng sự thật về đứa con tên Lưu Vân lại là một chuyện còn đáng sợ hơn thế nữa. Tôi còn nhớ rất rõ, năm ấy, cả thôn Lưu gia xôn xao bởi một câu chuyện rợn gáy mà mãi sau này vẫn còn được người già truyền tai nhau như một giai thoại u uẩn về nhân quả báo ứng. Mà trung tâm của câu chuyện là căn nhà mái ngói đỏ bạc màu, nằm tách biệt cuối xóm, nơi từng có một người con trai nhẫn tâm nhốt mẹ mình vào chuồng heo. Lưu Nghị, cái tên ấy đã từng được nhắc đến như một kẻ độc ác nhất làng. Nhưng rồi, vái oăm thay, hắn cũng chính là nhân chứng sống cho luật nhân quả không sai chạy một ly. Đến tận ngày tàn hơi thở, Lưu Nghị vẫn luôn lặp đi lặp lại một câu thì thầm, như một lời sám hối rút từ đáy tim. Xin mẹ, tha cho con. Ngày Lưu Nghị bị gãy chân, bị chính con trai mình nhốt vào chuồng heo cũ, dân làng xì xào không dứt. Có người bảo đó là báo ứng. Có người ghê sợ hơn, nói họ từng thấy một bóng người già mặc áo nâu xám lảng vảng gần chuồng, lúc mờ sáng. Nhưng kỳ lạ nhất chính là chuyện cái chuồng heo ấy, từ sau đêm Lưu Nghị bị nhốt, không còn ai dám bén mảng đến gần. Vợ chồng ông Hòa, hàng xóm phía sau nhà họ Lưu, kể lại rằng suốt 2 đêm liền, họ nghe thấy tiếng rên rỉ, lẫn trong tiếng lợn ụt ịt. Tiếng ấy không hẳn là tiếng người, nhưng cũng không phải tiếng vật. Nó như lời oán thán vọng về từ cõi xa xăm, khiến người nghe gai người như bị gió lạnh thốc thẳng sống lưng. Bà Mận bán trầu đầu chợ thì quả quyết. Có lần, tôi đi ngang ban đêm, thấy cửa chuồng mở hé, trong ấy có ai đó ngồi chồm hổm, tóc dài phủ mặt, lẩm bẩm như tụng kinh. Tôi tưởng bị hoa mắt, nhưng quay đi rồi quay lại, vẫn thấy. Mà người trong nhà thì bảo, tối đó không ai ra ngoài cả. Tin đồn lan nhanh, dân làng gọi đó là con heo báo ứng. Có người còn dựng thành giai thoại, rằng cụ Mười, mẹ Lưu Nghị, không chết, mà hóa thành linh heo, chờ ngày quay về, trừng phạt. Sự thật thì chẳng ai biết chắc, nhưng có một điều rõ ràng. Từ sau cái đêm định mệnh ấy, gia đình Lưu Nghị không còn được yên. Vợ ông phát bệnh thần kinh, suốt ngày ú ớ gọi tên mẹ chồng. Lưu Vân, đứa con trai ngỗ nghịch, dính vào một vụ án mạng sau trận đánh nhau trong cuộc sát phạt bài bạc, bị bắt và lĩnh án chung thân. Còn Lưu Nghị, nằm liệt giường, cụt chân, mắt trắng đục, ngày đêm chỉ biết thở dài. Người kể lại cho tôi câu chuyện này là chú Nhẫn, một cư sĩ tu tại gia, từng làm việc trong hội đồng nhân dân xã, và cũng là người đã đến hộ niệm cho Lưu Nghị những ngày cuối đời. Chú bảo, tôi từng thấy nhiều người hối hận trước lúc lâm chung, nhưng chưa từng thấy ai khóc nhiều như Lưu Nghị. Ông ấy không khóc vì đau đớn thể xác, mà vì dằn vặt tâm can. Cứ mỗi lần mê man, ông lại gọi tên mẹ. Mà kỳ lạ thay, trong những lúc ấy, tôi ngửi thấy mùi hương trầm, dù không ai thắp nhang. Ngày cuối cùng, trời đổ mưa rầm rề. Trong căn nhà lụp xụp chỉ còn Lưu Nghị nằm thoi thóp, chú Nhẫn ngồi niệm Phật bên cạnh. Khi tiếng niệm vừa ngân nga câu thứ 108, Lưu Nghị bỗng giật mình mở mắt, run run nắm lấy tay chú, nước mắt trào ra. Tôi thấy mẹ, bà ngồi ngoài cửa, gõ nhẹ, hỏi tôi một câu, đúng câu mà tôi từng từ chối bà năm xưa. Giờ con có lạnh không? Nói rồi, ông thở hắt ra, một dòng lệ lăn xuống má. Môi mấp máy lần cuối, khe khẽ. A Di Đà Phật. Không một tiếng sét, không ánh hào quang, không phép màu thần kỳ. Chỉ có tiếng mưa lách tách qua mái ngói mục, tiếng chuông gió khẽ rung ngoài hiên, như nhắc nhở về một điều gì rất xưa cũ. Chú Nhẫn bảo, khi ông tụng kinh Địa Tạng xong, đi ra hiên, thì thấy một con chim bồ câu xám đậu trên khung cửa, không bay đi, cũng không kêu. Nó chỉ đứng đó, im lặng nhìn vào trong nhà, đến tận khi ông đắp mền phủ xác Lưu Nghị. Tôi hỏi, chú có tin đó là vong linh cụ Mười về đón con không? Chú không trả lời ngay, chỉ chậm rãi rót trà, rồi nói, tôi không dám chắc, nhưng tôi tin một điều. Khi bất hiếu, con người không chỉ mất mẹ, mà còn mất đi phần người trong chính mình. Và chỉ khi sám hối đến tận cùng, mới mong chuộc lại một chút ánh sáng cuối đời. Quả báo, không sai một ly. Lưu Nghị từng nhốt mẹ trong chuồng heo. Sau đó, chính con trai ông cũng nhốt ông vào nơi đó. Ông từng nói, heo còn ấm hơn mẹ. Về sau, khi rét tím cả thân trong đêm gió bức, ông mới hiểu,
cái lạnh của thể xác chẳng thấm gì so với cái lạnh của một trái tim không còn mẹ. Đời người, gieo gì, gặt nấy, không có phép màu nào vượt qua luật nhân quả. Nhưng cũng không có khổ đau nào không thể chuyển hóa, nếu ta biết quay đầu, biết sám hối, biết niệm Phật, biết sống thiện lành. Và bạn biết không, mỗi khi tôi kể lại câu chuyện này, điều khiến tôi xúc động nhất không phải là cái chết của Lưu Nghị, cũng chẳng phải con heo hay con chim bồ câu kia, mà là câu hỏi nhẹ nhàng trong giấc mơ cuối cùng: giờ con có lạnh không? Một câu hỏi mà có lẽ tất cả những người mẹ trên đời đều sẵn sàng lặp lại, kể cả khi đã bị con mình từ chối đến tận cùng. Tôi từng gặp một người lạ lắm. Người đó bây giờ là một vị đại tá về hưu, sống ở vùng Trung Du Phú Thọ. Nhưng cách ông ấy cười lại giống như một đứa trẻ. Hiền lành, mộc mạc, có gì đó vừa chịu đựng, vừa thanh thản, như thể đã bước qua một kiếp nạn dài dằng dặc. Tên thật của ông là Trần Văn Phúc, sinh năm 1982, người gốc miền Trung, nhưng tuổi thơ ông lại gắn với cái xóm nhỏ ấp Cây Me, gần thị xã Phú Thọ. Người trong vùng, ai cũng gọi ông một cách thân thương là A Phúc. Không cha, không mẹ, bị bỏ lại trước đình làng vào một sáng đầu đông năm 1986, khi trời còn đẫm sương và gà còn chưa gáy. Lúc ấy, ông Lưu, cán bộ hợp tác xã, vừa đi họp huyện về, thấy thằng nhỏ nằm run rẩy trong cái khăn lông sờn cũ, trên cổ đeo tấm bìa ghi vỏn vẹn 3 chữ: xin nuôi giúp. Lúc đó, ông bà Lưu chưa có con. Vợ ông, bà Tư, cũng là người hiền hậu, thương con nít nên mang về nuôi. Cả xóm lúc ấy xì xào, trẻ mồ côi, nuôi coi chừng xui, nhưng ông bà bỏ ngoài tai. A Phúc lớn lên nhờ cơm độn sắn, cháo rau, học lớp 1 rồi nghỉ vì nhà nghèo, nhưng chẳng bao giờ than. Thằng nhỏ đó, từ năm 7 tuổi, đã biết khánh nước, nhặt rau, thậm chí biết nấu cháo cho bà mỗi lần đau bụng. Bà Tư lúc nào cũng nói, Phúc ngoan như con đẻ, Phúc là lộc trời cho. Nhưng rồi, mọi thứ đổi thay. Năm 1992, bà Tư sinh được đứa con đầu lòng, đặt tên là Lưu Nhân. Từ đó, A Phúc trở thành cái bóng. Tôi không nói quá đâu. Từ một đứa con nuôi được cưng chiều, A Phúc bỗng bị đẩy ra phía sau. Mâm cơm dọn ra, bà Tư luôn gắp cho Lưu Nhân miếng ngon nhất. Cái áo mới Tết cũng chỉ mua cho con ruột. Phúc lặng lẽ mặc áo cũ, nấu cơm, dọn nhà, như một đứa giúp việc không công. Cái buồn nhất là ánh mắt. Ông Lưu, người từng bế nó từ sân đình, giờ nhìn A Phúc bằng ánh mắt xa cách. Không còn vỗ đầu, không còn dạy học chữ cái. Có lần, tôi thấy A Phúc lén ngồi ở góc bếp, tay cầm quyển tập cũ, tự viết tên mình bằng than củi trên mặt đất. Mỗi tối, thằng bé vẫn rón rén chờ mọi người ngủ rồi gom đồ đi giặt. Nó không oán, không than. Ai hỏi cũng chỉ nói, con được sống là con mừng rồi. Nhưng oan nghiệt không dừng ở đó. Lưu Nhân càng lớn càng ngỗ nghịch. Bị chiều chuộng quá mức, cậu ta chẳng màng học hành, suốt ngày la cà quán điện tử, hút thuốc, đánh nhau. Một lần năm 2000, lúc đó A Phúc đã 18 tuổi, đang phụ ông Lưu xây lại chuồng gà phía sau nhà. Bỗng nghe tiếng la thất thanh. Cả xóm ùa tới thì thấy Lưu Nhân đang đập phá đồ đạc, đòi cha đưa tiền đi nạp game. Ông Lưu gằn giọng từ chối. Bất ngờ, Lưu Nhân vung gậy sắt lên. Ông né không kịp, lãnh trọn vào vai. Mọi người hoảng loạn. Bà Tư ngã quỵ. A Phúc từ bếp chạy tới, thấy cha nuôi nằm sóng xoài, không máu mủ nhưng vẫn là người nuôi dưỡng. Cậu lao vào, giữ tay Lưu Nhân lại. Nhưng Lưu Nhân quay sang hét, mày không phải anh tao, mày là đồ Nhật về, biến khỏi nhà tao. Câu nói đó như một nhát dao cắt đứt mọi sợi dây. Tối hôm đó, sau khi ông Lưu băng bó vết thương, thay vì cảm ơn A Phúc, ông lại nghiêm giọng, từ mai, mày đừng ở đây nữa, nhà này không cần mày. Tôi nhớ như in hôm đó trời đổ mưa rả rích. A Phúc gom đồ trong cái ba lô rách, đặt trước bàn thờ lạy ba lạy rồi bước ra khỏi căn nhà mà cậu đã từng xem là mái ấm. Không ai tiễn, không ai khóc, chỉ có một ánh mắt lặng lẽ dõi theo từ bên trong rèm. Bà Tư đã quay mặt đi, nhưng tay thì run. Nhiều người sau đó hỏi, sao không kiện, sao không oán? A Phúc chỉ cười, nhẹ như làn gió. Con chỉ mong mình không oán thì đời sau không gặp oán. Mình có duyên thì mới được nuôi dưỡng, mất duyên rồi, đi cũng là đúng thôi. Nhưng có một điều, không ai biết. Khi rời khỏi làng, A Phúc không vào miền Nam, cũng không trôi dạt làm thuê. Cậu âm thầm đi tìm lại cha mẹ ruột, dù chỉ để biết gốc gác mình là ai.
Không tìm được, cậu quay sang, chọn một con đường mà ít ai nghĩ tới. Và chính con đường đó, sau này, đã dẫn cậu tới vị trí không ai ngờ. Nhưng vì sao một đứa trẻ bị ruồng bỏ lại trở thành đại tá quân đội? Và làm thế nào, chỉ bằng một câu niệm Phật mỗi đêm, A Phúc có thể vượt qua mưa bom bão đạn mà vẫn toàn mạng trở về? Chúng ta sẽ lần theo hành trình đầy bí ẩn và nhiệm màu ấy, ngay sau biến cố này. Tôi biết A Phúc không phải trong một lần gặp, mà qua những mảnh ghép rơi rớt trong suốt 10 năm trời, từng người, từng chuyện, kể lại như thể những vệt sáng mờ, nhưng cộng lại, thành cả một hành trình không tưởng. Sau đêm mưa năm 2000, cậu rời khỏi ấp Cây Me, không ai biết đã đi đâu. Bẵng một thời gian dài, không ai trong làng còn nhắc tên Phúc nữa. Người ta bận lo cho ruộng đồng, cho con cái, cho cuộc sống mưu sinh. Còn cậu, bặt vô âm tín. Mãi đến một chiều năm 2002, tôi tình cờ gặp một người quen cũ, làm ở trạm tuyển quân thị xã. Anh ta kể, có một thanh niên chạc 20, người gầy gò, nói giọng miền Trung lẫn với tiếng Bắc, đến nộp đơn xin nhập ngũ. Trong mục người thân, cậu ấy ghi duy nhất một dòng: mẹ, Trương Thị Tư, ấp Cây Me, Phú Thọ. Cậu không trách, không xóa tên, không giận, không hận, chỉ ghi đúng như một người con thật sự. Nhưng điều khiến tôi ám ảnh là ở phần cuối của đơn đăng ký, cậu viết tay một dòng nhỏ: xin cho con được sống, để có ngày báo hiếu mẹ. Từ lúc vào đơn vị, A Phúc không mấy nổi bật, ít nói, ít cười, làm gì cũng cẩn thận, tỉ mỉ. Anh lính cũ kể lại, đêm đầu tiên ở thao trường vùng biên giới Hà Giang, cậu ngồi lặng một góc, lấy ra một chuỗi tràng hạt bằng gỗ mun, lần từng hạt mà niệm nhỏ: Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Cứ đều đặn như vậy, đêm nào cũng niệm. Có đêm, trời lạnh cắt ra, gió núi hú dài qua khe cửa, đồng đội chùm chăn run lập cập, mà cậu vẫn ngồi xếp bằng, mắt nhắm hờ, miệng mấp máy, tay lần hạt chậm rãi như đang nói với ai đó trong vô hình. Khi người ta hỏi, cậu chỉ cười: con niệm Phật để giữ mình, để không quên ơn, và để mẹ ở quê được bình an. Và lạ lắm, những lần hành quân gian khổ nhất, A Phúc đều là người xông pha đi đầu. Có lần băng rừng, đơn vị bị vướng mìn, một tiếng nổ dữ dội làm 2 người bạn hy sinh ngay tại chỗ. Còn cậu bị sức ép hất văng ra xa, máu bê bết, ai cũng tưởng không sống nổi. Ấy vậy mà, chưa đầy một tuần sau, cậu tỉnh lại. Bác sĩ quân y kể, tim nó đập rất yếu, mà lạ lắm, cứ mỗi lần chuẩn bị lịm đi, miệng nó lại lầm bầm: Nam Mô A Di Đà Phật, rồi sống lại. Đó là lần đầu tiên. Rồi tới lần thứ hai, năm 2007, trong một đợt truy quét biên giới phía Tây, đơn vị bị phục kích. Đạn bay vù vù như mưa sa, A Phúc trúng đạn xuyên vai. Cậu ngất ngay giữa rừng, không ai tìm ra. Đơn vị tưởng hy sinh, làm cả lễ truy điệu. 3 ngày sau, một dân bản người Mông dắt cậu trở về. Câu chuyện nghe như chuyện hoang đường. Người dân ấy kể, tôi đang thả trâu, nghe tiếng tụng gì đó lạ lắm, đi tới, thấy một người nằm trong bụi cây, máu đầy người, mà miệng vẫn mấp máy: Nam Mô A Di Đà Phật. Sau đó, chính người ấy cõng cậu suốt 5 tiếng đồng hồ, vượt suối, băng rừng, đưa về trạm quân y gần nhất. Rồi, tới lần thứ 3, năm 2010, một chiến dịch tại vùng núi Lào, Việt, khí hậu khắc nghiệt, bệnh sốt rét ác tính hoành hành. Cả đơn vị 10 người, 8 người sốt mê man. A Phúc cũng sốt, mắt đỏ lử, thân thể rung bần bật. Nhưng đến đêm thứ 2, cậu tỉnh lại. Một đồng đội kể, tụi tôi tưởng nó không qua khỏi, vậy mà tới sáng, nó tỉnh hẳn. Mặt trắng bệch, nhưng ngồi dậy, lấy khăn lau mặt, rồi ngồi thiền, tụng kinh nhỏ nhỏ. Người y sĩ trực hôm đó kể, huyết áp cậu xuống chỉ còn 70/40. Y khoa gọi đó là kỳ tích sinh tồn. Còn A Phúc thì chỉ cười: Phật thương con, chắc còn để con sống mà báo hiếu mẹ. 10 năm như thế, như một cuộc sống khác, không gia đình, không bạn thân, không tiếng cười, chỉ có niệm Phật, sổ tay ghi lại những điều học được, và giấc mơ duy nhất, ngày được về lại ấp Cây Me, gọi 2 tiếng mẹ ơi. Năm 2012, Phúc được thăng hàm đại úy. Năm 2017, lên trung tá. Đến năm 2020, sau một lần làm cố vấn chiến lược cho chiến dịch phối hợp với lực lượng biên phòng, A Phúc được đề xuất phong hàm đại tá đặc cách, vì nhiều năm cống hiến trong vùng đặc biệt khó khăn, không có bất kỳ sai phạm kỷ luật, sống mẫu mực, đạo đức. Và cũng trong năm đó, cậu xin nghỉ phép 1 tháng, lần đầu tiên trong đời. Lý do ghi rất ngắn: về quê tìm mẹ. Tôi nhớ buổi chiều ấy, tháng 6, nắng chang chang.
Một người đàn ông mặc quân phục cũ, tay xách một túi nhỏ, đứng trước cổng chùa làng ở ấp Cây Me, hỏi từng người, từng nhà. Bác ơi, bác có biết bà Trương Thị Tư ngày xưa ở nhà ông Lưu không? Có người lắc đầu, có người nhìn kỹ rồi nói, à, cụ Tư à, giờ cụ ở nhà Tình Thương. Con trai cụ chết rồi, nhà cũ bị tịch thu, giờ cụ yếu lắm. A Phúc im lặng. Anh không hỏi thêm, cũng không trách, chỉ cúi đầu chào, rồi bước về hướng nhà Tình Thương nằm cuối xóm, nơi có một dãy nhà cấp 4 ẩm thấp, mọc lên giữa ruộng lúa và rặng tre xác xơ. Không ai biết, trái tim người lính ấy đang run lên từng nhịp. Nhưng khi anh bước vào phòng, người mẹ năm xưa không còn nhận ra anh nữa. Liệu tiếng gọi mẹ ơi, sau 20 năm, có đánh thức được một trái tim đã mỏi mòn vì hối hận? Câu chuyện tưởng đã khép, nhưng lại mở ra một khúc quanh cảm động đến thắt lòng. Tôi còn nhớ buổi sáng hôm ấy, trời Phú Thọ se lạnh. Nắng chưa kịp lên hẳn, sương vẫn phủ nhẹ trên mái ngói rêu phong của căn nhà Tình Thương ở cuối ấp Cây Me. Một người đàn ông mặc quân phục, vai mang lon đại tá, tay xách túi quà và bó hoa cúc trắng, đứng lặng trước cánh cổng gỗ đá mục. Người đó chính là A Phúc. 20 năm biệt tích, không một tin nhắn, không một lá thư, nhưng trái tim anh chưa một ngày thôi nhung nhớ. Xin Phật cho con sống để báo hiếu mẹ. Câu phát nguyện đó, Phúc đã lặp đi lặp lại suốt mười mấy năm nơi biên cương lạnh giá. Mỗi lần chạm mặt tử thần, mỗi khi máu đổ trên chiến trường, anh đều thầm niệm Nam Mô A Di Đà Phật và nghĩ về người mẹ cũ trong căn nhà đất nhỏ ở quê. Lần này, anh trở về, không phải để đòi lại công bằng, cũng không phải để oán trách. Anh chỉ muốn gọi một tiếng mẹ. Phúc bước vào căn phòng nhỏ. Bà Trương Thị Tư lúc này đã gần 80, lưng còng, tóc bạc, đôi mắt lòa vì đục thủy tinh thể. Bà ngồi lặng trên chiếc giường gỗ ọp ẹp, tay lần tràng hạt đã đứt mất một hột. Bà nhìn anh, ánh mắt hoang mang, như cố gắng nhận ra người trước mặt, nhưng năm tháng đã phủ bụi mờ ký ức. Phúc không nói gì. Anh quỳ xuống, đầu cúi sát sàn gạch lạnh, giọng nghẹn lại. Mẹ ơi, con về rồi. Chỉ 5 chữ, nhưng nó vỡ ra như một khối u nén lại bao năm tháng. Bà Tư run rẩy, đôi mắt đục ngầu bỗng trào lệ. Bà khẽ gọi, khẽ như sợ tan biến giấc mơ. Phúc, là con đó hả con? Không còn lời nào đủ để mô tả khoảnh khắc ấy. Người đàn bà từng ruồng bỏ đứa con nuôi năm nào, giờ đây rơi nước mắt như một đứa trẻ. Bà ôm lấy anh, gục vào vai anh mà khóc. Còn anh, vẫn quỳ, vẫn lặng thinh, chỉ có bàn tay siết chặt bàn tay nhăn nheo của bà. A Phúc không kể công, không trách một lời. Anh chỉ xin được đưa mẹ về nhà mình, nơi vợ và hai con anh đã dọn sẵn một phòng riêng, có giường nệm, có bức tranh Phật treo đầu giường, có cả chuỗi tràng hạt mới, để bà an tâm niệm Phật. Từ hôm đó, bà Tư sống cùng gia đình anh. Ban đầu, bà ngại, không dám ăn cùng mâm. Nhưng chính con dâu Phúc, cô giáo ở trường làng, đã nắm tay bà, bảo: Má ơi, con nghe chồng con kể, nếu không có má, chắc dì Ảnh còn sống tới giờ. Má cứ coi tụi con như con ruột vậy nha. Bà Tư bật khóc, chỉ biết gật đầu. Từ đó, bà sống nhẹ nhõm hơn. Mỗi chiều, bà ngồi bên hiên nhà, lần chuỗi hạt, nhìn hai đứa cháu nội nuôi chạy giỡn ngoài sân. Phúc vẫn đều đặn mỗi tối tụng kinh Địa Tạng, hồi hướng công đức cho tổ tiên và cho cả mẹ ruột chưa từng gặp mặt kiếp này. Nhưng rồi, một ngày, bà Tư ngã bệnh. Bác sĩ chẩn đoán suy tim giai đoạn cuối. Phúc không đưa bà đi viện. Anh hỏi kỹ lời bà, và bà chỉ nói: Mẹ không sợ chết, mẹ chỉ sợ không kịp nghe tiếng niệm Phật bên tai mà thôi. Thế là anh ngồi bên bà. Suốt 3 ngày 3 đêm, A Phúc không ngủ. Anh niệm Phật bên tai bà, từng tiếng, từng chữ. Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Có lúc giọng anh khàn lại, nước mắt chảy ướt áo, nhưng anh vẫn niệm. Đến sáng ngày thứ tư, bà mỉm cười, nhẹ nhàng, như chiếc lá cuối thu rơi xuống mái hiên không một tiếng động. Mi mắt bà rưng rưng, hơi thở cuối cùng thoát ra như làn khói hương. A Phúc khẽ cúi đầu. Má, con đã giữ lời. Tôi kể lại câu chuyện này, không phải để ca ngợi một người con, mà để nhắc ta rằng, có những mối duyên không đến từ máu mủ, nhưng lại sâu nặng hơn cả đời đời kiếp kiếp. Một người mẹ không cần sinh ra con, mới là mẹ. Một đứa con không cùng huyết thống, vẫn có thể hiếu nghĩa hơn ruột thịt. Nhân duyên và lòng từ mới là thứ nối liền kiếp sống. Nếu trong tim bạn có Phật, nếu lời bạn niệm là từ trái tim, thì dù sinh ra trong khổ đau, bạn vẫn có thể hóa giải nghiệp xưa và cứu rỗi cả một gia tộc.
Và nếu bạn đang nghe tới đây, tôi tin nhân duyên giữa ta và Phật Pháp không phải tình cờ. Hãy tin, hãy thực hành, và rồi một ngày, bạn sẽ hiểu vì sao có những điều nhiệm màu đến từ lòng hiếu nghĩa. Tôi còn nhớ rõ cái đêm mưa năm đó, ở một con hẻm nhỏ sau chợ Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, Cần Thơ. Trời đổ mưa đột ngột, mưa lớn như trút, gió giật lồng lộng, thổi ràn rạt từng tàu lá chuối rách nát sau hè. Ánh đèn đường vàng vọt hắt lên vũng nước đọng, loang lổ như những mảnh ký ức rách nát. Trong căn nhà cấp 4 lợp tôn cũ, có hai mẹ con đang cãi nhau. Mỹ Hương khi ấy mới 19 tuổi, là con gái út của bà Tư Mùi, một người phụ nữ bán cá ở chợ 30. Chồng bà mất sớm vì tai nạn xe lam từ năm Hương mới học lớp 3. Từ đó, bà gồng gánh nuôi 3 người con, 2 trai 1 gái. Ai cũng nghĩ Hương là đứa có hiếu nhất, cũng là đứa học giỏi, ngoan hiền nhất nhà. Nhưng mọi thứ bắt đầu thay đổi, chỉ vì một chuyện, tình yêu. Hương yêu một thanh niên tên Tánh. Nhà Tánh nghèo, làm thợ hồ, không học hành gì. Người xóm nói anh ta hiền lành, chịu khó, nhưng bà Tư thì ghét cay ghét đắng. Con gái tao không thể yêu cái thằng tay lấm chân bùn đó. Tao đổ mồ hôi sôi nước mắt nuôi mày ăn học, mày trả tao vậy hả? Bà gầm lên như sấm động mỗi lần thấy Tánh đứng đầu ngõ. Hương im lặng, chỉ cúi đầu, không cãi. Nhưng tối đó, lần đầu tiên cô lớn tiếng. Mẹ chưa từng hỏi con hạnh phúc không? Mẹ chỉ lo cho sĩ diện của mẹ thôi. Câu nói như một nhát dao chém vào lòng bà Tư. Mặt bà tái đi. Và rồi, như không kiểm soát được mình, bà hét lên, giọng chát chúa. Vậy mày chết đi cho tao nhờ. Tao đẻ mày ra để bây giờ mày chửi tao vậy hả? Tiếng sấm nổ đùng đoàng. Gió hất tung cánh cửa sổ, làm rơi cây đèn dầu xuống đất. Không ai lên tiếng nữa. Hương không khóc. Cô đứng dậy, vào phòng, gom vài bộ đồ vào chiếc túi vải rách, không quên cầm theo cái áo mưa mỏng. Cô đi ngang qua mẹ, mắt không chạm mắt. Cánh cửa đóng lại phía sau lưng cô. Chỉ còn bà Tư, đứng chết lặng trong căn nhà lạnh tanh. Tiếng dép Hương lẹp xẹp dần trong ngó mưa, rồi mất hút. Bà ngồi bệt xuống nền gạch, tay run run đưa lên miệng, lẩm bẩm như kẻ mất hồn. Mày chỉ dọa thôi phải không? Mày đi một chút rồi về chứ gì? Nhưng đêm đó, Mỹ Hương không về. Sáng hôm sau, người ta tìm thấy cái áo mưa màu tím cô thường mặc vắt trên rào bờ kè. Còn chiếc túi vải thì không. Không ai thấy Hương từ đó nữa. Người xóm đồn cô đi bụi, có người bảo thấy cô lên xe đò đi về hướng Sóc Trăng. Có người nói cô chết trôi dưới kênh Tân Hưng, nhưng tìm hoài không thấy xác. Bà Tư Mùi từ đó không còn là bà Tư Mùi nữa. Mỗi buổi sáng, bà vẫn xách rổ cá ra chợ như một cái máy. Nhưng ánh mắt bà vô hồn, tay bà không còn nhanh như xưa, mấy lần làm cá còn cắt nhầm cả vào tay. Bà bỏ nhậu, bỏ luôn cả cười. Mỗi tối, bà ngồi một mình trước bàn thờ nhỏ. Khung ảnh của Hương được phóng to từ một tấm hình thẻ cũ kỹ, đặt ngay ngắn giữa hai cây nến đỏ. Dưới chân là tấm giấy ghi cầu siêu cho hương linh Nguyễn Mỹ Hương, sinh năm 1977, mất tích năm 1996. Không ai dám hỏi vì sao bà lập bàn thờ khi chưa có xác. Bà chỉ nói, nó chết rồi. Trong lòng tôi, nó chết từ cái đêm tôi nói câu đó. Từ đó về sau, tôi bắt đầu hay nghe tiếng mõ đêm khuya vẳng ra từ căn nhà nhỏ ấy. Có lần tôi qua thăm, đúng canh 3, bà vẫn còn đang ngồi tụng kinh Địa Tạng. Dưới chân bàn Phật, có một tấm khăn nhỏ, trải lên đó là chén nước, nhúm gạo, và 3 nén nhang đang cháy dở. Bà không hay tôi đến. Mắt bà nhắm hờ, tay vẫn gõ mõ đều đều, miệng niệm Nam Mô A Di Đà Phật, như người đã thoát khỏi thời gian. Đêm đó, tôi đứng ngoài hiên nhìn vào, lòng bỗng lạnh buốt. Cũng chính lúc đó, tôi hiểu, có những câu nói, khi thốt ra rồi, dù có quỳ sám hối 100 năm, cũng khó mà xóa đi dấu cắt trong tim người khác. Nhưng điều mà ít ai biết là, bà Tư Mùi vẫn lén bỏ tiền vào thùng công đức ở chùa Giác Liên mỗi dịp rằm. Bà không ghi tên, chỉ viết, xin hồi hướng cho đứa con mất tích của tôi. Và chính từ nơi chùa ấy, hơn 20 năm sau, một người phụ nữ trung niên dẫn theo 2 đứa bé, đã bất ngờ quay về. Nhưng đó là câu chuyện của một đêm khác. Còn đêm nay, bạn có từng lỡ lời với người mình thương chưa? Bạn có bao giờ nói ra một câu mà suốt đời không thể rút lại? Và nếu có, liệu bạn có sẵn sàng ngồi yên, thắp nến và tụng một thời kinh để gọi tên họ bằng tiếng lòng thay vì tiếng giận? Tôi từng sống sát vách nhà bà Tư Mùi ở con hẻm 74, đường Phan Văn Trị, đoạn gần chợ 30.
Mỗi đêm, cứ đúng vào khoảng 3 giờ sáng, tôi lại nghe tiếng mõ vang đều đều qua bức tường mỏng. Không lớn, không dồn dập, mà chậm rãi như tiếng thời gian rơi xuống nền gạch lạnh. Chát, chát, chát. Cứ như thế, năm này qua năm nọ. Có lần tôi qua nhà, hỏi bà sao lại tụng kinh giờ đó. Bà không trả lời ngay, chỉ lặng lẽ rót trà. Một lúc sau mới thều thào, mắt nhìn mông lung. Tôi từng đuổi nó ra khỏi nhà bằng một câu như dao cứa. Giờ, chỉ mong tiếng mõ này chạm được vào hư không, gọi được nó về. Từ ngày Mỹ Hương bỏ đi, bà Tư không còn là người đàn bà bán cá chợ sớm mặt tươi cười nữa. Gánh hàng vẫn đó, nhưng nụ cười thì đã mất. Không ai thấy bà cãi nhau với ai thêm lần nào. Không nhậu, không nói nhiều. Cứ rằm, mùng 1 là bà lên chùa Giác Liên, mang theo một giỏ đồ ăn chay, vài tờ tiền lẻ, bỏ vào hòm công đức mà không ghi tên. Chư tăng ở đó biết bà, họ thường để riêng một chiếc ghế nhỏ bên cột chánh điện cho bà ngồi tụng kinh Địa Tạng. Lúc nào cũng tụng bài nguyện đồ người thân bị đọa lạc, lặp đi lặp lại. Mỗi mùa Vu Lan, giữa cây nắng chói chang của Cần Thơ tháng 7 âm, bà vẫn xách theo cả chục phần quà nhỏ, chủ yếu là gạo, dầu ăn, mì gói. Phát xong, bà quỳ trước tượng Quán Thế Âm, lại 100 lạy. Không ai biết bà nguyện gì, chỉ thấy đôi tay chai sạn ấy vẫn chắp lại rất khẽ, và hàng nước mắt cứ rơi mãi trên nền gạch chùa nóng rát. Năm 2019, tôi bị tai biến nhẹ, nằm viện hơn 1 tháng. Về nhà, có đêm nằm nghe tiếng mưa gõ lên mái tôn, rồi bất chợt tiếng mõ lại vọng sang, như lời an ủi âm thầm. Chát, chát, chát. Tiếng mõ không cứu được người chết, nhưng có lẽ nó giúp người sống không chết thêm lần nữa trong day dứt. Tôi vẫn nhớ buổi chiều hôm ấy, trời đang nhá nhem, mưa phùn rơi nhẹ. Trước cổng nhà bà Tư xuất hiện một người phụ nữ trung niên, gầy guộc, tóc chấm vai, mặc áo bà ba nâu, dắt theo 2 đứa trẻ. Một trai, một gái, chừng 6, 7 tuổi. Cô đứng im trước cánh cổng rì sét, nhìn vào khoảng sân ướt nước, không gọi, không đập cửa. Bà Tư đang lặt rau trong bếp, nghe tiếng động khẽ bước ra. Thoáng thấy người đứng đó, bà đứng sướng lại, tay còn cầm nguyên bó rau muống. 1 giây, rồi 2 giây, không ai nói gì. Cho đến khi người phụ nữ khẽ cất tiếng. Mẹ, con về rồi. Tiếng mẹ ấy, nhỏ, khàn, nhưng như lưỡi dao tách đôi năm tháng. Bà Tư ngã quỵ ngay trên nền sân ướt. Tôi chạy sang, đỡ bà dậy, vừa gọi, vừa hoảng. Nhưng bà chỉ run run, nắm lấy tay người phụ nữ kia như sợ đó là ảo ảnh. Hương, đúng là Mỹ Hương. Tóc đã pha sợi bạc, da ngăm sạm nắng, ánh mắt có chút gì đó từng trải mà vẫn hiền như thuở nào. Cô kể, sau khi bỏ đi, cô đón xe về Sóc Trăng. Lúc đầu sống với người bạn làm công nhân, rồi theo chồng lên huyện Kế Sách mở quán cháo lòng. Cuộc đời không dễ, chồng mất vì bệnh gan. Một mình cô nuôi 2 đứa con nhỏ, vừa đi bán vé số, vừa phụ bán bún. Con sống, không đến nỗi nào. Nhưng đêm nào cũng mơ thấy mẹ ngồi trước bàn thờ niệm Phật, mắt mẹ sưng đỏ, tay lần chuối. Mỗi lần như vậy, chuông gió trong quán con lại kêu, dù quán con đâu có gió. Tôi nghe mà rùng mình. Nhưng bà Tư không nói gì. Bà chỉ ôm chầm lấy con gái, không hỏi đi đâu, sống sao, vì sao không về. Bà chỉ lặp đi lặp lại câu này như một lời kinh. Về là được rồi, con về là được rồi. Tối hôm đó, cả xóm tụ lại, người mang chè, người mang cháo, người thì thắp nhang bàn thờ Hương, mà nay phải gỡ xuống. Tôi đứng bên cửa, nhìn 2 đứa nhỏ ngồi chơi trong góc, còn bà Tư thì gõ mõ, tụng kinh, nhưng lần đầu tiên sau hơn 20 năm, bà mỉm cười. Chát, chát, chát. Tiếng mõ đêm nay, không còn ai buồn nữa. Nhưng có một điều mà Hương vẫn giữ trong lòng. Đó là câu nói của mẹ năm xưa. Con không trách mẹ đâu. Nhờ câu nói đó, con mới đủ dứt áo ra đi. Nhưng từ đó, con cũng biết, lời nói là dao. Một khi cắt rồi, lạnh ra, nhưng vết cứa, vẫn còn. Tôi bỗng thấy nghẹn ở cổ. Trong đời, ai chẳng từng lỡ lời, nhưng không phải ai cũng còn cơ hội để chuộc lỗi. Có người, cả đời không quay lại. Có người, đã quay về, nhưng chỉ trong mộng. Mỹ Hương về thật, nhưng có bao nhiêu bà Tư khác, đang tụng kinh suốt canh 3, chỉ mong một lần được nghe tiếng gọi, mẹ ơi. Và có bao nhiêu người con, đi thật xa, chỉ vì một câu nói không đáng, mà thành ra cả đời không tìm được đường quay về. Câu chuyện chưa kết thúc. Vì đêm ấy, có người đã mơ thấy một đốm sáng nhẹ nhàng bay qua sân, rồi tỏa ra hoa sen lấp lánh trước bàn thờ. Người đó chính là tôi. Và tôi tin,
Có những vết thương chỉ có thể lành lại nếu được tưới bằng tiếng niệm Phật, bằng lòng sám hối và bằng tình thương chưa bao giờ tắt. Tôi sẽ kể bạn nghe. Câu chuyện có thật, một câu chuyện không có oan hồn hiện về, không có cõi âm kỳ bí, mà chỉ có một người mẹ đã từng rơi vào bóng tối của chính lời mình thốt ra. Người mẹ ấy là bà Tư Mùi, quê ở Ô Môn, Cần Thơ. Sinh năm 1951, góa chồng từ năm 1991, nuôi 4 đứa con đến tận lúc tóc mình bạc trắng. Cả một đời cơ cực, bà Tư như chiếc ghe cũ rẽ sóng mà đi, mòn mỏi mà không dừng lại. Nhưng giữa 4 người con, bà thương nhất là đứa út, Mỹ Hương. Có lẽ bởi vì đứa con đó giống chồng bà nhất. Chỉ tiếc tình thương không đi cùng hiểu biết thì dễ thành đau khổ. Chuyện xảy ra vào một tối tháng Chạp năm 1996, sau bữa cơm nghèo chỉ có rau luộc và nước mắm mặn. Mỹ Hương khi ấy vừa tròn 18 tuổi, học lớp 12, là học sinh giỏi nhiều năm liền. Nhưng trong mắt bà Tư, con gái học bao nhiêu cũng không bằng việc nó lén qua lại với thằng Thanh, một thợ hồ ở xóm dưới, nghèo rất mồng tơi, mồ côi cả cha lẫn mẹ. Khi phát hiện ra, bà Tư giận đến run tay. Mâm cơm đổ tung tóe, tiếng chén vỡ loảng xoảng, còn bà thì gào lên: "Mày chết đi cho tao nhờ. Tao cực khổ nuôi mày 20 năm để mày đâm đầu vô thằng không có tương lai hả?" Không ai ngờ được, đó là câu nói cuối cùng bà nói với con gái trong suốt 25 năm. Vì ngay đêm đó, Mỹ Hương bỏ đi. Cánh cửa khép lại giữa tiếng mưa và tiếng chó sủa ngoài hẻm nhỏ. Không một lời nhắn, không một vết tích. Bà Tư ngồi thẫn thờ trong bóng tối, nhìn chiếc áo con treo trên vách mà như đứt từng đoạn ruột. Căn nhà im phăng phắc, chỉ còn tiếng tích tắc của chiếc đồng hồ cũ treo giữa bàn thờ. Nhưng có những tiếng tích tắc không đếm thời gian, mà đếm nỗi ân hận. Và rồi năm tháng trôi qua. Từ năm 2000 trở đi, người làng bắt đầu thấy bà Tư xuất hiện ở chùa Giác Liên mỗi tối. Có hôm, người ta thấy bà xách một bao gạo đi bộ mấy cây số để cúng dường. Có hôm, bà gõ mõ niệm Phật từ canh 3 đến gần sáng, không nghỉ. Người làng kháo nhau, bà tu để cầu cho con gái. Thầy trụ trì chùa Giác Liên, thầy Tâm Hải, kể với tôi một lần. Có lần khuya tôi đi tụng kinh xong, ra sau chùa, thấy bà Tư ngồi lặng trong mái nhà lá, chỉ có cây đèn dầu leo lét. Mà bà không tụng to, bà thì thào, như đang nói với ai đó đã mất. Lúc ấy tôi biết, bà niệm không chỉ cho con gái, mà cho chính lời mình năm xưa. Có lần khác, vào rằm tháng 7, trời nắng như đổ lửa, người ta thấy bà Tư xách từng gói mì đi phát quà từ thiện, tay run run, miệng niệm Nam Mô A Di Đà Phật từng hơi. Bà không còn la mắng ai trong xóm, không còn chen vào chuyện thiên hạ, chỉ âm thầm, như thể đang sửa từng câu nói của mình bằng từng hơi thở. Rồi một hôm, đó là một chiều tháng 6 năm 2021, trời xám nhẹ, gió trong xóm lặng như nuốt gọn tiếng lá. Bà Tư đang ngồi lau chiếc lư đồng trên bàn thờ, thì có tiếng gõ cổng, 3 tiếng gõ, chậm rãi. Ngoài cổng là một người phụ nữ ngoài 40, da ngăm, gương mặt lấm tấm mồ hôi. Đi cùng chị là 2 đứa nhỏ, đứa lớn chừng 12, đứa bé mới học lớp 3. Người phụ nữ ấy không chào hỏi, không lên tiếng. Chị chỉ đứng nhìn bà Tư, mắt đỏ hoe. Một lúc lâu sau, chị mới nói: "Má còn nhận ra con không?" Chiếc lư đồng rơi xuống nền gạch, tiếng vang lên như phá vỡ cả 25 năm câm lặng. Bà Tư đứng chết chân, tay run rẩy như người trúng gió. Rồi bà nhào tới, ôm chầm lấy con gái, mà bật khóc như đứa trẻ. Không một lời sám hối, không một lời biện minh, chỉ có nước mắt. Mỹ Hương kể lại rằng sau khi bỏ đi, chị trôi dạt xuống Sóc Trăng, làm thuê ở một xưởng bánh. Rồi lấy chồng. Chồng chị là người hiền lành, nhưng mất sớm vì bệnh phổi. Một mình chị nuôi 2 con trong căn nhà trọ vách tôn, mùa mưa dột, mùa nắng thì nóng như thiêu. Chị bảo, con không trách má. Thật đó, nhờ câu nói năm đó mà con đủ quyết tâm bỏ đi. Nếu không, có khi con cứ sống mãi trong cái vòng quẩn quanh. Nhưng có một điều con không quên được. Bà Tư ngước mắt, giọng bà nghẹn lại. Là gì, hả con? Chị Hương đáp, mắt cũng đỏ hoe. Là tiếng mõ trong đêm, là ánh mắt má nhìn con khi nói câu đó. Dù con đã đi rất xa, nhưng con chưa bao giờ thật sự dứt khỏi nhà mình. Từ hôm ấy, 3 thế hệ sống lại trong căn nhà cũ. Bà Tư dọn lại chiếc giường cho 2 cháu ngủ, còn mình nằm trên manh chiếu trước bàn Phật. Tối nào, 2 đứa nhỏ cũng được nghe ngoại tụng kinh Địa Tạng, dạy niệm Phật trước khi ngủ. Không khí trong căn nhà đổi khác. Không phải vì ai đó đã siêu độ, mà vì lòng người đã hóa giải. Có lần tôi đến thăm,
Bà Tư rót cho tôi chén trà nóng, rồi lặng lẽ nói: không có kinh địa tạng, chắc tôi đã hóa điên. Không có tiếng mõ đêm, chắc tôi không gọi nổi con tôi về. Bởi lời nói, nó như dao vậy. Mình quăng ra một nhát, chưa chắc mình nhớ, nhưng người khác sẽ nhớ cả đời. Tôi ngồi yên, không nói gì. Chỉ nghe tiếng gió thổi ngoài hiên, và tiếng mõ cốc, cốc, nhẹ mà thấm. Và nếu bạn đã từng lỡ lời, từng tổn thương ai đó chỉ bằng một câu, thì xin bạn hãy nhớ. Phật dạy, ác khẩu tạo nghiệp nặng hơn cả tay giết. Nhưng nếu biết quay đầu, biết niệm Phật, biết sám hối, thì ngay cả người đã lạc trôi, vẫn có thể tìm đường quay về. Bởi, có những lời xin lỗi, không cần nói ra. Chỉ cần một tiếng mõ trong đêm, một cái ôm, và một hơi thở biết quay về. Nam Mô A Di Đà Phật. Ông Sáu Dụng, người gốc chợ gạo, Tiền Giang, vốn là thầy giáo cấp 2 đã nghỉ hưu, dáng người gầy gò, gương mặt khắc khổ, nhưng đôi mắt thì lúc nào cũng sáng ngời một cách lạ lùng. Dân quanh vùng ai cũng biết ông, không phải vì cái nghề dạy học mấy chục năm, mà vì chuyện đời ông, buồn như một bản vọng cổ cũ. Hồi còn trẻ, ông Sáu lấy bà Hường, một cô thợ may hiền lành, ít nói. Vợ chồng sống với nhau chòm chèm gần 40 năm, không con cái, nhưng rất đối thương nhau. Hễ ai hỏi sao không có con, ông chỉ cười cười, tay vỗ nhẹ lên vai vợ. Trời cho nhau là đủ rồi. Bà Hường cũng chỉ khẽ gật đầu, ánh mắt dịu dàng, không trách móc, không tủi thân. Nhiều người nhìn vào, tưởng họ là cặp vợ chồng nhàm chán, nhưng ít ai biết, những buổi chiều bên hiên nhà, hai người vẫn hay ngồi với nhau, một người đọc báo, một người vá áo. Họ không nói nhiều, mà hiểu nhau bằng sự im lặng. Nhưng định mệnh lại chọn đúng ngày giỗ mẹ ông Sáu, để cướp đi người đàn bà hiền lành ấy. Hôm đó là mùng 9 tháng Chạp, trời Tiền Giang lạnh hơn thường lệ. Ông Sáu đi chợ từ sớm để chuẩn bị mâm cơm cúng má. Bà Hường thì ra bưu điện gửi ít tiền cho đứa cháu bên vợ mới đậu đại học ở Cần Thơ. Bà bảo, nó hiền, học giỏi, mình giúp nó được chút nào hay chút nấy. Chỉ cách nhau chưa đầy 2 con phố, mà đến trưa, ông Sáu vẫn chưa thấy vợ về. Ông ngồi trước bàn thờ mẹ, nén nhang đã tàn hơn 1/3, lòng bắt đầu bồn chồn như có con mèo cào nhẹ trong ngực. Tiếng xe cứu thương hú lên từ đầu hẻm, rồi người hàng xóm chạy về, mắt đỏ hoe. Ông Sáu, bà Hường, bị xe tải tông ngoài ngã ba cầu trắng. Ông như người bị rút cạn máu, cái bát nhang trên bàn thờ nghiêng đổ, cho bay tàn mác. Ông không khóc, mắt chỉ dại ra, mấp máy như người mất trí. Đến tận lúc nhìn thấy thi thể vợ trong phòng lạnh, gương mặt còn nguyên nét ngỡ ngàng, ông mới khuỵu xuống, bàn tay run rẩy chạm vào má bà, lạnh ngắt. Vợ ông ra đi, không một lời chăn chối, không kịp nhìn lại căn bếp quen thuộc, không kịp ngồi thêm một chiều nào bên hiên nhà. Tang lễ diễn ra chóng vánh, đơn sơ, đúng như tính cách bà Hường khi còn sống. Người làng đến đông lắm, ai cũng thương tiếc. Họ bảo bà Hường hiền khô, chưa từng làm mất lòng ai. Nhưng dẫu có bao nhiêu lời thương, cũng không làm ông Sáu bớt lạnh mỗi đêm nằm một mình. Sau đám tang, căn nhà như trống huơ trống hoác. Cái ghế nơi bà hay ngồi đan áo vẫn nằm yên, không ai dọn. Chén cơm, chiếc muỗng gỗ, mảnh khăn tay, ông giữ nguyên như cũ. Mỗi chiều, ông vẫn nấu cơm, vẫn dọn 2 chén, ăn một mình. Đêm nào ông cũng mơ. Giấc mơ lặp lại một cách kỳ lạ. Bà Hường ngồi bên hiên nhà, nơi bà vẫn hay ngồi vá áo, nhìn ông, không nói. Ánh mắt bà buồn, nhưng không oán trách, chỉ lặng lẽ nhìn, và rồi tan biến. Lúc đầu, ông nghĩ do mình nhớ vợ quá, nhưng càng về sau, những giấc mơ càng rõ nét. Có hôm, ông nghe tiếng gió thổi trên mái, rồi tiếng chân bước rất nhẹ trong nhà bếp, nhưng khi ông bật đèn lên, chẳng có ai. Lạ nhất là giỗ 49 ngày, ông đặt đĩa bánh xèo bà thích nhất trên bàn thờ, vừa quay đi được chừng 3 bước, thì nghe tiếng muỗng rơi xuống nền gạch. Chiếc muỗng nằm ngay mép bàn thờ, không ai đụng vào. Ông cúi nhặt, tay run, tim đập mạnh, và cũng lần đầu tiên, ông nghi ngờ, phải chăng bà chưa đi. Không chịu nổi, ông đi xem bói. 3 người khác nhau, 3 nơi khác nhau, nhưng ai cũng nói một câu giống nhau đến rợn người. Vợ ông chưa siêu thoát, bà còn luyến ái, còn khổ. Có người bảo ông phải cúng lễ lớn, có người kêu phải đi Thất Sơn, mời thầy. Nhưng ông Sáu không tin mấy chuyện đó. Ông muốn gặp người hiểu đạo lý hơn, nên tìm đến một ngôi chùa cổ ở Cai Lậy, cách nhà ông chừng 20 cây số. Sư trụ trì là một vị hòa thượng già, tên Thiện Tịnh. Mắt ngài sâu, hiền và trầm mặc. Nghe xong câu chuyện,
ngài không nói nhiều, chỉ rót một ly trà nóng, đặt vào tay ông Sáu, rồi chậm rãi bảo: nghiệp không giải bằng lễ, mà giải bằng tâm. Nếu ông muốn vợ được siêu thoát, hãy tụng chú Đại Bi. Mỗi đêm, đủ 1080 biến, nhưng phải tụng bằng lòng thương, chứ không phải bằng nỗi sợ. Ông Sáu ngơ ngác. 1080 là con số của đủ đầy. Tụng như thế, không phải để cầu thần linh, mà để gửi năng lượng lành đến vong linh. Khi tâm ông an, bà sẽ nhẹ. Khi ông hết ràng buộc, bà mới có thể đi. Siêu thoát không phải là quên, mà là yêu thương đúng cách. Câu nói ấy như thắp sáng lại một góc tối trong lòng ông. Hôm ấy, ông không xin bùa, cũng không xin cúng, chỉ xin một bản chú Đại Bi được viết tay bằng mực tàu, nét chữ tròn trịa như kinh cổ. Tối hôm đó, ông bắt đầu tụng. Chưa từng tụng kinh, chữ nghĩa khó, cổ âm, lưỡi vấp hoài, nhưng ông không bỏ cuộc. Mỗi tối, ông trải chiếu trước bàn thờ vợ, thắp một nén nhang, rồi tụng từ đầu tới cuối. Lúc đầu, ông thấy mệt lắm, tụng xong là nằm vật ra, tim đập thình thịch. Nhưng có điều lạ, từ đêm đó trở đi, ông không còn mơ thấy bà Hường ngồi bên hiên nữa, mà là đứng sau lưng ông. Lặng lẽ, nhưng gần gũi lạ thường. Và cũng từ đó, có điều gì đó trong ông bắt đầu đổi khác. Tôi còn nhớ rõ cái đêm đầu tiên ông Sáu Dụng bắt đầu tụng chú Đại Bi. Lúc đó là cuối tháng 7 âm lịch, trời chợ gạo mưa như chút, từng giọt rơi lộp độp trên mái tôn cũ xỉn màu rỉ sét. Căn nhà ông nằm sát mé sông nhỏ, cạnh chợ Cầu Ván, nơi mà dân quanh vùng thường gọi là xóm cỏ ma vì có nhiều người chết bất đắc kỳ tử. Từ khi bà Hường mất, nhà ông Sáu như bỏ hoang một nửa. Không còn tiếng người, chỉ còn mùi nhang lạnh mỗi sáng sớm và tiếng gió lùa qua những khe cửa mối mọt. Đêm ấy, đúng 11 giờ khuya, ông lấy quyển kinh cũ kỹ ra, ngồi khoanh chân trước bàn thờ, trước di ảnh bà. Không mở đèn, chỉ thắp một cây nến đỏ nhỏ, ánh sáng bập bùng chiếu lên gương mặt ông, vừa run vừa khô khốc. Giọng ông lúc đầu run lắm, phát âm sai, hụt hơi, câu được câu mất, có lúc ho khan từng cơn, vậy mà vẫn tụng. Tụng đúng 1 tiếng, rồi tắt nến, leo lên giường, úp mặt vào gối, khóc. Không rên, không than, chỉ âm thầm rỉ nước mắt như đứa trẻ vừa bị bỏ rơi. Ngày hôm sau ông vẫn đi chợ, vẫn ăn cháo trắng với trứng muối như mọi khi, chỉ khác, ông không nói chuyện với ai. Cứ thế, suốt 3 tuần, đêm nào cũng tụng đúng 1 tiếng. Mỗi lần tụng là một lần ông lặng lẽ đối diện với chính mình, với bóng tối, với kỷ niệm, với nỗi trống vắng đục ngầu trong tim. Đã có lúc ông nghĩ mình điên. Có một lần, sau khi tụng được 300 biến, ông nằm mơ thấy bà Hường ngồi bên hiên nhà. Vẫn chỗ cũ, vẫn áo bà ba màu tím than, vẫn gương mặt buồn bã, nhưng lần này, bà không nhìn ông nữa. Bà ngước lên, nhìn trời. Và ông giật mình, cả người ướt đẫm mồ hôi. Sáng hôm đó, ông đem nửa tháng lương hưu còn lại, lên chùa Vĩnh Tràng, nơi ông từng dắt bà đi lễ từ hồi còn son trẻ. Xin thầy trụ trì một bộ chuỗi hạt 108 hạt gỗ trầm, rồi lại lẳng lặng về nhà, tiếp tục tụng. Đến tuần thứ 5, giấc mơ lại đến. Lần này, bà ngồi trên bộ ván gỗ bên trong nhà, dưới chân có một rổ ổi xanh, tay đang gọt vỏ. Ánh mắt hiền hơn, môi bà mấp máy điều gì đó. Nhưng ông không nghe được. Giấc mơ cắt ngang bởi một tiếng mèo kêu ngoài ngõ. Ông tỉnh giấc. Cả đêm hôm đó không ngủ được, cứ ngồi bên cửa sổ nhìn ra khoảng sân ẩm ướt sau mưa. Nhớ lại cái ngày bà Hường ngã xuống đường, máu loang ra, chiếc xe máy chạy mất hút. Ông chỉ kịp ôm xác bà mà gào. Gào như người mất trí. Rồi một tối nọ, sau khi tụng được khoảng gần 800 biến, ông mơ thấy bà lần đầu tiên nở nụ cười. Không còn buồn, không còn đăm đăm nhìn ông như trách móc. Bà ngồi cạnh giường, tay chạm nhẹ lên trán ông, nói một câu. Ông, em đi đây. Ông ráng giữ gìn sức khỏe nghen. Rồi hình bóng bà nhòa dần trong làn khói trắng. Không u sầu, không oán trách, chỉ có thanh thản. Ông bật dậy, chạy ra hiên nhà, nơi ngày xưa bà thường ngồi hong nắng. Không có ai. Nhưng nắng hôm ấy ấm lạ thường, và gió, thơm thoang thoảng mùi nước hoa bưởi, đúng cái mùi bà Hường hay sức lúc còn sống. Ông quỳ xuống, khóc như đứa trẻ. Khóc suốt 1 canh giờ, không vì đau đớn, mà vì nhẹ lòng. Từ hôm đó, ông bắt đầu mở lớp học nhỏ tại chính gian nhà cũ ấy. Dạy mấy đứa trẻ hàng xóm học chữ, học vẽ, học làm người. Không lấy tiền, không ghi danh. Ai đến thì dạy, ai đi thì chào. Ông bảo,
Bà Hường thích tiếng cười con nít lắm. Mỗi lần nghe tụi nhỏ chơi ngoài sân là bà ra đứng bên cửa cười. Giờ không có bà thì ông sống thay bà. Và cứ mỗi tối, sau giờ dạy, ông lại thắp nến, tụng thêm một biến chú nữa. Không vì đủ số, mà vì thương. Thương một kiếp người từng nắm tay mình đi qua bão giông, rồi bất ngờ buông tay giữa dòng đời. Và cũng vì có một điều kỳ lạ chưa ai giải thích nổi. Một đứa trẻ mồ côi, tên Thắng, từng được ông dạy học, kể lại rằng hôm con bị xe đụng, nằm mê man, có một bà tóc bạc, mặc áo lam, dắt tay con về lại chỗ cũ. Bà nói, học với ông Sáu đi, ông hiền lắm. Ông Sáu nghe xong, lặng người, không nói gì, chỉ lặng lẽ quỳ xuống bàn thờ, tụng thêm một biến chú. Tôi vẫn thường ghé qua xóm đó mỗi năm. Căn nhà cũ của ông Sáu giờ sơn mới, nhưng bàn thờ vẫn còn đó, chuỗi hạt trầm vẫn treo cạnh cửa. Và mỗi chiều, tiếng tụng chú đại bi vẫn vang đều đều, hòa với tiếng con nít đọc ea ngoài sân. Có một bóng người nữa vẫn hay xuất hiện trong giấc mơ của ông. Một người chưa rời đi hẳn. Một người vẫn còn điều chưa nói hết. Tôi nhớ rõ cái buổi trưa hôm đó, trời chợ gạo âm u một cách lạ lùng. Không có mưa, nhưng cả bầu trời như phủ một lớp khói xám mỏng, khiến ánh sáng hắt xuống sân nhà ông Sáu như một lớp lụa đục. Ông vẫn ngồi trên chiếc ghế tre cũ, ngay bên hiên nhà, nơi mà gần 40 năm nay, ông chẳng bao giờ rời chỗ vào mỗi buổi chiều. Tay ông vẫn lần chuối, miệng tụng chú đại bi, từng tiếng, chậm rãi, run run nhưng đều đặn. Hôm đó, con bé Thủy, đứa học trò nhỏ trong lớp học miễn phí của ông, bị xe quật phải. Cũng may là nhẹ, chỉ bị ngất đi một lúc rồi tỉnh lại sau khi đưa vào trạm xá xã. Vậy mà cái câu đầu tiên nó thốt ra, khiến cả xóm phải sững người. Nó níu tay bà y tá mà khóc. Bà ơi, bà đâu rồi? Bà mặc áo lam, tóc bạc, dắt tay con đi trên một cái cầu bắc bằng khói. Bà nói, con về học với ông Sáu đi, ông hiền lắm. Rồi bà đẩy con về lại cái giường trắng này. Bà y tá nghe mà sởn gai ốc, gọi điện cho tôi liền. Tôi chạy đến thì thấy ông Sáu đã đứng trước cửa phòng cấp cứu từ bao giờ. Không nói, không hỏi, chỉ khẽ chắp tay lạy ba lạy về phía giường bé Thủy. Ông quay sang tôi, mắt ngấn nước. Chắc là bà chưa đi xa đâu. Bà ở lại, nhưng là ở một dạng khác rồi. Không còn ràng buộc, nhưng vẫn thương. Câu nói ấy như một làn khói lan ra, nhẹ nhàng, mà thấm tận tim tôi. Từ hôm đó, ông Sáu càng tụng chú đều đặn hơn. Không vì nỗi nhớ, mà vì sự thương. Không phải để giữ vợ lại, mà để giúp bà đi xa hơn, nhẹ hơn. Mỗi chiều, ông vẫn ngồi bên hiên, gió rít qua tán trầu cau già, tiếng tụng vẫn đều đều. Nhưng có một chuyện, mãi về sau tôi mới dám kể. Lần đó, tôi đến thăm ông, gọi mãi không ai trả lời. Tôi bước vào, nhà vắng ngắt. Đi ra sau vườn, thấy ông đang ngồi đó, vẫn ở chỗ cũ. Nhưng lạ thay, bên cạnh ông là một chiếc ghế tre khác. Và trên đó là một chiếc khăn tay cũ, thêu chữ Hường, đã ố vàng theo năm tháng. Tôi run run hỏi, ủa, chiếc khăn này? Ông không nhìn tôi, chỉ khẽ nói, như gió thoảng. Bà vẫn ngồi đây, mỗi lần tôi tụng chú xong, bà ngồi nghe, không nói gì. Nhưng tôi biết, bà hiểu hết. Tôi giận người, không phải vì sợ, mà vì cảm kết tình sâu đến mức, dù chia hai thế giới, vẫn không đứt đoạn. Cái hôm ông mất, là đêm rằm tháng 7. Trước đó một tuần, ông gọi tôi đến, đưa một bọc vải. Trong đó là chuỗi hạt của ông, cuốn sổ ghi chú ngày tụng, và một bức thư. Đem hết cho chùa Long Quang, nhờ sư thầy tụng hồi hướng giúp tôi. Nếu tôi đi, mà bà ấy chưa đi, thì xin Phật đưa bà đi cùng. Còn nếu bà đã đi rồi, thì xin Phật cho tôi theo kịp. Rồi ông cười, cái cười nhẹ tênh, như người sắp trút bỏ tất cả. Tôi nhận bọc, mà lòng nặng như đá. Đêm đó, ông ngủ, mãi không dậy, mặt ông như người đang cười trong mơ. Trên bàn thờ, bức ảnh bà Hường, đã úa màu thời gian, nghiêng nhẹ như có ai vừa chạm vào. Không ai khóc, chỉ có tiếng gió ngoài hiên, đưa hương trầm thoảng qua. Đứa học trò cũ của ông, nay đã là thầy giáo, về thắp nhang, thì thầm. Thầy Sáu đi rồi, nhưng con tin, thầy sẽ về, bằng cách nào đó. Biết đâu, mai mốt con ngủ, con lại mơ thấy một bà tóc bạc, áo lam, nói với con. Học đi con, học để thương người, như thầy con đã thương. Bây giờ, mỗi khi ghé lại chợ gạo, tôi vẫn qua ngôi nhà nhỏ ấy. Dù đã có người khác ở, nhưng dưới hiên, vẫn còn treo chiếc chuông gió cũ. Mỗi khi gió thổi, nó lại reo leng keng. Như có ai đó, đang mỉm cười. Có người hỏi tôi,
tụng chú có thật sự khiến vong linh siêu thoát không? Tôi không trả lời. Tôi chỉ kể lại chuyện của ông Sáu Dụng. Tình thương thật sự không phải là giữ người mình thương ở lại, mà là giúp họ ra đi một cách nhẹ nhàng nhất. Tụng chú là lời tiễn biệt dịu dàng nhất cho người đã khuất và là sự chữa lành lớn nhất cho người còn sống. Mỗi lần bạn tụng là một lần bạn gửi ánh sáng, không chỉ cho người đi mà cho chính trái tim mình. Và có lẽ không có gì gọi là chia lìa, chỉ là một hình thức khác của gặp gỡ, một cách khác để yêu thương. Chỉ cần ta còn nhớ, họ vẫn ở đó, bên hiên nhà, dưới gốc cau, trong tiếng gió rung nhẹ chiếc chuông. Và trong từng hơi thở của một câu chú: Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Có một dạo, năm 2002, tôi ở Cần Thơ. Ngày nào cũng ra chợ Nổi Cái Răng từ tờ mờ sáng, chủ yếu là để quay phim tài liệu về đời sống miệt sông nước. Mỗi lần bước xuống ghe, tôi lại thấy một người đàn bà trạc tuổi ngoài 30, mặc chiếc áo mưa trong suốt vá chằng vá đụp, tóc rối, tay thoăn thoắt vớt cá từ chiếc thùng lưới tự chế đặt bên mạn ghe. Gương mặt ấy hốc hác, trắng nhợt, như đã vắt cạn nước mắt vào từng sợi gió sông Cần Thơ. Tên chỉ nghe qua miệng bà Tư bán cháo lòng bên cạnh. Con châm hạnh đó, số nó khổ hơn con nước dòng. Tôi hỏi nhỏ, sao vậy? Bà Tư thở dài, quay qua thò tay gắp một cái lòng heo, vừa làm vừa kể. Nó sảy thai 3 lần rồi, mà lần nào cũng đến tháng thứ 5. Cứ tưởng giữ được, rồi lại đau bụng, chảy máu, rồi mất con. Bác sĩ bảo tử cung yếu, không giữ nổi bào thai. Ông chồng nó thì bỏ đi sau lần sảy thứ 3. Mẹ chồng thì lắc đầu, nói nó không có phước, không có con cái nghiệp lành, thế là bị đuổi ra khỏi nhà, dọn về ở cái chòi rách ven sông kia kìa, tuốt trong mé rạch Trường Hưng. Tôi nhìn theo tay bà Tư chỉ, một chiếc chòi bé như hộp diêm, che tạm bằng lá dừa và bạt nhựa, dựng sát mé sông, nền đất đắp cao bằng mấy bao cát, chống hơ chống hoác. Tôi chợt thấy nghẹn. 36 tuổi, 3 lần mất con, bị chồng bỏ, nhà chồng ruồng bỏ, không còn gì ngoài cái ghe, rổ cá và 2 bàn tay. Nhưng có một điều khiến tôi nhớ nhất ở cô Trâm Hạnh, không phải là vẻ đáng thương, mà là đôi mắt. Trong đôi mắt ấy không chỉ có khổ đau, mà còn có một thứ gì rất lạ, rất yên. Tôi bắt đầu để ý. Sáng nào cũng thấy cô ngồi niệm Phật nhỏ nhẹ trong lúc chờ khách. Tay vẫn phân cá, nhưng miệng thì luôn khe khẽ. Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Cái miệng mím chặt, như cố nuốt những giọt nước mắt ngày xưa, giờ lại mềm ra theo từng tiếng niệm. Nhẹ lắm, nhưng đều. Một lần mưa lớn, cả chợ sông tán loạn, ghe thuyền va vào nhau bồm bộp. Tôi nép dưới mái hiên quán cà phê nhỏ, thì thấy cô lội bì bõm dưới bến, tay ôm một thứ gì đó. Lúc lên bờ, tôi mới nhận ra, đó là một con chó ướt sũng, nhỏ như nắm tay, run cầm cập. Cô bọc nó trong vạt áo mưa rách, xoa xoa rồi nói: Phúc, mày tên là Phúc nha, ở với tao, đừng chết. Và nó không chết. Lạ lùng thay, từ hôm ấy, nó cứ nằm dưới ghe cô cả ngày, ngoan lạ thường, không sủa, không chạy, chỉ nhìn cô bằng đôi mắt như hiểu hết mọi điều. Cô cho nó ăn cá vụn, rồi lại tiếp tục cuộc sống đơn độc giữa dòng người mua bán. Nhưng từ đó, mỗi đêm, tôi đều nghe có tiếng niệm Phật vọng ra từ mé rạch, nơi chòi nhỏ của cô. Lúc đầu chỉ là tiếng cô, sau, dường như có tiếng gầm gừ khe khẽ của con chó Phúc. Không phải sủa, mà giống như nó niệm theo bằng hơi thở. Cô kể, lần đầu tôi ngồi trò chuyện, tôi không biết ai đổ mình, nhưng từ lúc nhặt nó về, tôi ngủ không còn mộng mị. Đêm nào cũng thấy hoa sen. Tôi cứ niệm, rồi ngủ quên lúc nào không hay. Tôi hỏi, chị mong gì nhất? Cô cười buồn. Mong đừng tái thai nữa, không chịu nổi thêm một lần mất con đâu. Nhưng cuộc đời lại chẳng đi theo điều ta mong muốn. Một hôm gần Tết năm 2003, trời mưa phùn nhẹ, tôi gặp cô ở trạm xá xã Bình Thủy. Gương mặt xanh xao, tay bấu chặt vạt áo. Tôi ngồi xuống cạnh cô, chưa kịp hỏi gì, thì bác sĩ già đi ngang, đặt tay lên vai cô, nói nhỏ: Hạnh à, có thai rồi. Mạnh lạ thường đó nghen, tim thai rõ ràng. Tốt lắm. Cô không nói, chỉ run bần bật. Một lát sau, cô òa khóc như đứa trẻ. Tôi cũng không biết nói gì hơn, ngoài nắm lấy tay cô, ấm và lạnh xen lẫn. Về sau này, cô kể lại, đêm đó, cô về không ăn nổi. Chỉ lặng lẽ thắp nén nhang nhỏ trước tượng Quan Âm bằng nhựa, kề ngay góc chòi, rồi phát nguyện: Con hứa, suốt thai kỳ con sẽ ăn chay. Mỗi sáng bố thí một phần cá cho mèo hoang ở chợ.
con sẽ phóng sinh mỗi mùng 1 và rằm, và mỗi đêm con sẽ tụng chú Đại Bi 3 biến, niệm Phật 1000 câu, dù mệt cỡ nào. Chú chó Phúc nằm cạnh, ngước nhìn cô, như hiểu. Mấy tháng sau, tôi lại ghé. Cô gầy đi, nhưng sắc mặt hồng hào. Không còn cái dáng thất thần của một người từng sẩy thai 3 lần. Cô bắt đầu ghi chú từng ngày tu tập vào quyển sổ nhỏ. Ngày bao nhiêu cá, phóng sinh mấy con, bố thí được bao nhiêu. Tôi hỏi, có mệt không? Cô chỉ lắc đầu, mỉm cười. Không biết sao, càng niệm, càng thấy khỏe, không buồn ngủ nữa, không thèm thịt nữa, như ai nâng đỡ vậy. Nhưng rồi, điều lạ lùng nhất lại đến vào tháng thứ 6. Một đêm, đang tụng kinh, cô mơ thấy một cụ bà mặc áo trắng, tóc bạc dài, đứng ngay ngạch cửa chòi. Cụ nói, giọng ấm như khói hương. Cô mang thai một người có duyên rất sâu với Phật. Đừng lo, hãy tiếp tục làm điều lành. Chúng tôi ở bên cô. Cô kể, sáng dậy, nước mắt vẫn còn đọng trên gối. Tôi hỏi, chị có tin đó là Phật bà không? Cô chỉ khẽ nói, tôi không dám đoán, chỉ biết chưa bao giờ thấy mình được yêu thương như vậy. Nhưng điều xảy ra sau đó còn khiến tất cả bác sĩ ở trạm xá phải giật mình. Vì đứa bé trong bụng cô không chỉ sống sót mà còn mang một điều rất lạ. Và chính từ đây, cuộc đời cô Trâm Hạnh hoàn toàn sang trang. Tôi còn nhớ rõ cái buổi sáng hôm ấy, trời Cần Thơ vừa qua đợt lạnh tháng Chạp. Chợ Cái Răng chưa đông khách, cô Trâm Hạnh đã ngồi bệt xuống sạp, hai tay ôm bụng, mặt tái xanh như tàu lá. Tôi tưởng cô bị trúng gió hay cảm lạnh, định lấy dầu gió bôi, nhưng cô lắc đầu, cười mệt mỏi rồi nói nhỏ, như sợ ai đó nghe thấy. Em, nghĩ là em có thai, chị à? Tôi sững người. Cô đã 3 lần mất con, tử cung yếu đến mức bác sĩ từng bảo không nên mang thai thêm. Nhưng cái cách cô đặt tay lên bụng, ánh mắt lấp lánh nước, không phải sợ hãi, mà như đang giữ lấy điều thiêng liêng quý giá nhất cuộc đời. Cô không đợi đến tan chợ. Tôi đưa cô tới trạm y tế xã. Căn phòng nhỏ, quạt trần quay chậm chạp, bác sĩ già đeo kính cận cẩn thận siêu âm. Tôi đứng ngoài, không dám thở mạnh. Một lát sau, cánh cửa mở ra. Cô bước ra, tay còn cầm tờ giấy siêu âm, run run như người sắp ngất. Tôi hỏi khẽ, sao rồi? Cô không trả lời, chỉ khóc. Rồi như vỡ òa, cô ôm lấy tôi, nức nở trong ngực áo. Có thai, thai tốt, mạnh lạ thường. Tôi đứng đó, bất động. Trên đời này, có những điều không thể lý giải bằng khoa học. Bác sĩ từng chẩn đoán cô vô sinh. Thế mà giờ đây, mạch tim thai đập mạnh mẽ, rõ ràng. Có gì đó, rất lạ, rất linh thiêng. Từ hôm đó, cô Trâm Hạnh như người khác hẳn. Không còn buông thõng tay khi ngồi bán cá. Không còn dầu dĩ nhìn về phía bến sông như mọi lần. Mỗi buổi sáng, sau khi sắp xếp xong rổ cá, cô lại lặng lẽ bước xuống ghe, mang theo một ít gạo trắng, đậu xanh, thậm chí cả chuối và rau luộc, phóng sinh từng con cá còn khỏe ra dòng sông. Mỗi lần buông cá, cô đều niệm Nam Mô A Di Đà Phật, xin hồi hướng cho thai nhi trong bụng con, được bình an, được gieo căn lành. Tôi hỏi cô, sao em làm vậy? Cô đáp, nhẹ như làn khói, em hứa với Phật rồi, từ ngày biết em còn cơ hội làm mẹ, em sẽ tu. Em sẽ ăn chay, phóng sinh, bố thí, để đứa bé có phước. Em không còn gì để mất, nên em chỉ mong con em đừng mang nghiệp của mẹ. Có một lần, cô đi ngang nhà tôi, tay ôm bụng đã nhô cao, bên cạnh là con chó Phúc vẫn đi theo sát gót. Cô nói, chị biết không, đêm qua em nằm mơ, thấy một bà cụ mặc áo trắng, tóc bạc như bông, bước ra từ ánh sáng lạ lắm. Cụ tới gần em, xoa đầu em, rồi nói nhỏ. Giọng cô nghẹn lại. Tôi nắm tay cô. Cụ nói gì? Cô nhìn tôi. Ánh mắt không còn là của người bán cá lam lũ, mà như thể mang một điều gì đó, vượt khỏi thế gian. Cô thì thào. Cụ nói, đứa bé trong bụng cô có duyên sâu với Phật. Đừng lo, cứ tiếp tục niệm Phật, con cô sẽ bình an. Tôi rùng mình. Cái cách cô kể không giống như tưởng tượng. Nó có gì đó rất thực, như thể giấc mơ không phải mơ, mà là một thông điệp. Từ hôm ấy, cô càng chuyên tâm. Cơm rau đạm bạc, không đụng đến thịt cá. Tiền lời bán cá, trừ chi tiêu tối thiểu, còn lại đều đem mua đồ cúng dường hoặc chia bánh cho trẻ mồ côi. Mỗi tối, tôi đi ngang qua chòi cô, vẫn thấy ánh đèn dầu leo lét. Cô ngồi xếp bằng niệm Phật, chú chó Phúc nằm có bên cạnh, đuôi khẽ ve nhẹ theo tiếng mó. Mỗi lần tôi hỏi có mệt không, cô chỉ cười. Em niệm Phật là thấy khỏe. Ngồi 1 tiếng còn nhẹ hơn nằm mơ 3 tiếng. Bác sĩ từng hẹn tái khám nhiều lần,
nhưng lần nào cũng bảo thai phát triển tốt hơn bình thường. Cô Hạnh vốn từng ra máu khi mới có thai vài tuần, thế mà lần này tuyệt nhiên không có dấu hiệu nào bất thường. Bụng cô càng ngày càng lớn. Vào tháng thứ 7, có một điều lạ xảy ra. Mỗi lần cô niệm Phật, đứa bé trong bụng lại đập rất mạnh, nhưng không hề gây đau. Ngược lại, như thể đang hưởng ứng. Thậm chí, có lần cô tụng chú Đại Bi, cô nói, tay em để trên bụng mà cảm giác như có ai chạm ngược lại, nhẹ nhàng, như chắp tay. Tôi nghe, vừa xúc động vừa lo, sợ cô tưởng tượng. Nhưng lạ là cô không cuồng tín, không mê tín. Cô làm mọi việc rất chừng mực, tỉnh táo. Vẫn bán cá, vẫn dọn rác mé sông mỗi sáng, vẫn chăm sóc chú chó Phúc. Chỉ có một điều thay đổi rõ nhất. Cô cười nhiều hơn, ánh mắt sáng hơn. Như thể, lần đầu trong đời được sống thật. Rồi đêm giao thừa năm đó, đúng lúc nhà ai cũng bắn pháo bông rộn ràng, tôi đang nấu chè, thì nghe tiếng gọi thất thanh từ hướng mé sông. Chị ba ơi, cô Hạnh, sắp sinh rồi. Tôi chạy ra, cô đã đau bụng từ chiều mà không nói ai. Đứa bé muốn ra đời ngay trong đêm thiêng liêng nhất năm. Mọi người hốt hoảng, không kịp đưa đi bệnh viện. Tôi lấy chiếc ghe máy nhỏ, chở cô đến trạm xá gần đó. Trên ghe, cô vẫn niệm Phật, tay nắm tay tôi chặt đến mức đỏ cả mu bàn tay. Cô không gào, không hét, chỉ lặp đi lặp lại. Nam Mô A Di Đà Phật, xin độ con, xin độ con. Đứa bé ra đời lúc đúng 0 giờ 3 phút, mồng 1 Tết. Không khóc, không la, chỉ mở mắt nhìn, và ánh mắt ấy khiến bác sĩ cũng phải giật mình. Mà bạn có tin không? Đứa bé có đôi mắt to tròn, trong vắt, nhìn ai cũng hiền như sương sớm. Cô Hạnh đặt tên nó là Tịnh. Cô nói, đời mẹ khổ quá rồi, mong đời con được Tịnh an. Nhưng có một điều mà không ai ngờ đến, đó là ánh mắt của bé Tịnh, không phải ánh mắt của một đứa trẻ bình thường. Tôi biết cô Hạnh, không phải qua báo chí hay người kể lại, mà từng tận mắt thấy cô đứng ở góc chợ Cái Răng. Giữa cái quán cá nhỏ chỉ vỏn vẹn một tấm bạt tre, vài cái thùng nhựa và một chiếc cân cũ xỉn màu. Những người trong khu chợ hay gọi cô là Hạnh cá lóc. Dáng người nhỏ thó, mái tóc hoe hoe vì nắng, miệng lúc nào cũng mỉm, mắt cười nhẹ dù khách có mắng chửi, trả giá cách mấy, cũng không phản ứng. Nhưng cái khiến người ta nhớ nhất là mỗi lần ngồi chờ khách, cô đều lần chuỗi hạt, lầm nhầm niệm A Di Đà Phật, có khi cả buổi không nghỉ. Tôi từng thắc mắc, một người bán cá, sống lay lắt bên rạch nước đục, lại có thể an nhiên đến vậy. Phải đến khi bé Tịnh chào đời, tôi mới hiểu phần nào lời Phật dạy. Tâm an, thì cảnh an. Ngày đó, năm 2004, cô Hạnh chuyển dạ. Không có tiền đi bệnh viện, cô vào trạm xá phường, chỗ bác sĩ Trương trực. Lúc tôi đến, cô nằm trên giường gỗ cũ, mồ hôi nhễ nhại nhưng miệng vẫn mấp máy tụng Nam Mô A Di Đà Phật liên tục, đến mức cả hộ sinh cũng phải thốt lên. Chưa thấy ai đẻ mà như đang tu vậy. Mấy tiếng sau, một bé trai ra đời, khóc một tiếng nhỏ, rồi thôi. Nhưng điều lạ là khi mở mắt lần đầu tiên, nó không đỏ au hay co rúm như bao đứa trẻ khác. Mắt nó nhìn thẳng bác sĩ, rồi đảo qua cô Hạnh. Ánh mắt ấy, thanh thản, hiền đến lạ. Bác sĩ Trương rùng mình. Tôi làm bao nhiêu ca sinh, nhưng chưa từng gặp đứa trẻ nào, nhìn như đã hiểu hết chuyện đời vậy. Cô Hạnh đặt tên con là Tịnh, vì con đến trong lúc tâm tôi đang lặng như nước. Con là kết quả của 10 tháng tôi niệm Phật, phóng sinh và bố thí. Nghe thì có vẻ vô lý, nhưng bạn sẽ không tin đâu, có những điều là lùng nối tiếp xảy ra quanh đứa bé này. Từ lúc sinh ra, bé Tịnh không bao giờ khóc đêm. Mỗi sáng, cứ đúng giờ công phu sáng ở chùa Huệ Quang là nó tự thức, dù lúc ấy mới vài tháng tuổi. Một lần, khi nó được hơn 1 tuổi, cô Hạnh lẩm bẩm đọc chú Đại Bi trong lúc ru con, bất ngờ, bé Tịnh phát âm theo vài từ cuối. Lúc đầu tưởng ngẫu nhiên, nhưng càng lớn, đứa trẻ càng tỏ ra lạ thường. Lên 6 tuổi, bé Tịnh tụng thuộc cả chú Đại Bi, kinh A-di-đà mà không ai trong nhà dạy. Một hôm, có vị sư thầy từ Sài Gòn ghé chợ đi phóng sinh, nghe cô Hạnh kể chuyện về con mình, bèn thử hỏi, ai dạy con mấy bài kinh đó? Tịnh trả lời rất nhỏ, con từng nghe rồi, lúc còn trong bụng mẹ. Mỗi tối, mẹ tụng, con nghe hết. Sư thầy lặng người. Ánh mắt bé trai ấy không phải của một đứa trẻ lên 6, mà là một đôi mắt như đã nhìn qua bao nỗi sinh tử. Từ đó, bé Tịnh được dẫn về chùa Huệ Quang để học sơ giáo lý. Không phải vì nó xin đi tu, mà là sư trụ chỉ nói, đứa nhỏ này có căn lành, phải nuôi bằng chánh pháp. Và đúng là, cuộc đời cô Hạnh, từ khi có Tịnh, thay đổi hoàn toàn. Cái góc chợ cũ vẫn còn, nhưng người ta nhìn cô khác. Họ không còn coi thường người đàn bà bị chồng bỏ 3 lần sẩy thai nữa.
Họ gọi cô là má Tịnh với sự tôn trọng âm thầm. Tịnh giờ đã 14 tuổi, đã được pháp danh, mặc áo nâu sòng, học luật giới. Cô Hạnh hơn 50, tóc bạc sớm nhưng gương mặt lại sáng lên từng ngày. Tôi nhớ lần gần đây nhất gặp cô, bên chiếc thuyền nhỏ neo bên rạch, cô nói: "Thằng nhỏ là báo ân đó chú, không có nó, chắc tôi đã chết từ hồi năm 2000 rồi." Cô cười, gió sông Cần Thơ lay lay tà áo cũ, còn ánh mắt cô vẫn như ngày nào, an nhiên, y như ánh mắt của đứa trẻ năm xưa sinh ra giữa tiếng niệm Phật. Nhưng bạn biết điều gì khiến tôi xúc động nhất không? Đó là một lần, bé Tịnh ngồi thiền dưới gốc bồ đề trong sân chùa. Tôi hỏi: "Sao con thích ngồi yên vậy?" Nó nói: "Vì khi con yên, con nghe được tiếng mẹ niệm Phật cả khi mẹ ở xa, giống như khi con còn trong bụng mẹ vậy." Tôi quay mặt đi, sợ nó thấy mắt mình đỏ. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Tôi từng nghĩ hạnh phúc là thứ chỉ đến với người đủ tiền, đủ duyên, đủ sức mạnh để giành lấy. Nhưng sau khi gặp cô Hạnh, tôi hiểu ra hạnh phúc đôi khi chỉ là một tấm lòng hiền và một câu Phật hiệu. Một người đàn bà 3 lần mất con, bị chồng ruồng bỏ, sống trong căn trải rách, vậy mà sinh ra một đứa con mang ánh sáng của Phật Pháp. Bởi vì cô không oán, không trách, không từ bỏ. Bởi vì mỗi đêm, cô chọn niệm Phật thay vì than thân. Bởi vì thay vì giữ lại nỗi đau, cô chia cá cho chó, bố thí từng đồng lẻ, phóng sinh từng con cá nhỏ. Cô gieo nhân lành, nên quả nhiệm màu. Nếu hôm nay bạn đang thấy đời mình tối tăm, chật vật, mất hết niềm tin, hãy nhớ, có một người đàn bà tên Trâm Hạnh, ở góc chợ Cái Răng năm nào, từng không có gì ngoài câu niệm Phật. Nhưng chính câu niệm đó đã nhen lên ánh sáng cứu cả một đời người. Và nếu bạn còn ngần ngại, còn đợi chờ điều kỳ diệu, thì hãy thử, chỉ thử thôi, một đêm, niệm thầm Nam Mô A Di Đà Phật trước khi ngủ. Biết đâu, Phật cũng sẽ đến bên giấc mơ của bạn, như đã từng đến với cô Hạnh, một đêm mưa năm nào. Có những chuyện ta nghe rồi quên, nhưng cũng có những câu chuyện, dù chỉ nghe một lần, lại như khắc vào tim, khó mà phai nhạt. 6 câu chuyện vừa rồi, không phải để kể cho vui, mà là để thức tỉnh một điều rất thật. Rằng, đời người vốn khổ, nhưng khổ không phải để oán trách, khổ là để quay đầu, là để tìm về gốc rễ của mình, nơi mà tâm ta thôi tranh đấu, lòng ta thôi chất chứa, và ánh sáng Phật Pháp bắt đầu rọi vào những góc tối lâu ngày. Cô Trâm Hạnh, người đàn bà từng bị chồng bỏ, từng sảy thai đến 3 lần, vậy mà chỉ nhờ một tấm lòng biết thương yêu, một câu Phật hiệu chân thành, đã được Phật độ cho một đứa con hiền lạ. Không phải bà cầu con để trả thù đời, mà là vì bà đã buông sân hận, sống bằng lòng từ. Cậu bé Tịnh, ánh mắt an nhiên từ khi lọt lòng, như một lời nhắc nhẹ rằng, ai giữ được tâm hiền, người đó không bao giờ vô phúc. Người mẹ bị con bỏ vào chuồng heo, người cha chết oan trở về báo mộng, người phụ nữ bị nghi là điên nhưng lại cứu cả một xóm nghèo. Từng người một, từng bước một, đều đi từ bóng tối ra ánh sáng, bằng chính đức tin của mình. Không phải bằng phép màu từ đâu đó rơi xuống, mà bằng những điều rất nhỏ. Một câu niệm Phật, một lời xin lỗi, một lần phát nguyện ăn chay, hay một bát cơm chia sẻ với kẻ đói khát. Bạn có từng khổ như họ không? Bạn có từng thức trắng đêm vì nợ nần, vì cô đơn, vì ân hận? Và bạn có từng tự hỏi, nếu mình không thay đổi, cuộc đời sẽ đi về đâu? Tôi thì từng như thế, và tôi cũng từng không tin gì cả, cho đến khi những câu chuyện này lần lượt xảy đến với người thân, bạn bè, thậm chí chính tôi. Nếu bạn còn đang loay hoay, hãy thử một điều rất giản dị thôi. Niệm Phật, ăn chay, bố thí, giữ tâm hiền. Không cần phải vào chùa, chỉ cần bắt đầu ngay trong tâm mình, bắt đầu từ một giấc ngủ tối nay. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu bạn thấy lòng mình nhẹ đi đôi chút sau khi nghe, có lẽ đây là lúc bạn bắt đầu bước đi trên con đường thiện lành. Hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ để lan tỏa ánh sáng này đến những ai đang khổ đau. Nếu bạn từng thấy mình trong câu chuyện này, hãy để lại bình luận. Tôi cũng vậy. Vì biết đâu, một lời chia sẻ của bạn lại là điểm tựa cho ai đó đang tuyệt vọng. Video có thể đã kết thúc, nhưng cuộc hành trình mới chỉ bắt đầu. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện sắp tới.